Sếp Hùng, hồ sơ nhận việc và thẻ hân viên đều dã choan bia xong rồi. Người mà hôm nay chúng ta giống tiếp nào là lãnh đạo cấp cao mới tới? Không, anh ấy là nhân viên mặt đắt. Nhân viên mặt đất. Một nhân viên mặt đất bình thường mà ngài phải dích thân ra gión còn phái dùng chuyên cơ hộ tống. Rốt cuộc có lai list thế nào? Không có chuyên cơ hộ tống. Anh ấy tự lái máy bay đến. Tự lái máy bay đến. Point, gì point. $1.200 chào mông Tiêu Trang Tông đến thăm và chỉ dạo. Tiêu Trần Tông, đó chẳng phải là người thừa kế duy nhất của hàng không. Anh hàng sao? Có khối tài sản hàng trăm tỷ rũ hơn 3 van chiếc máy bay Hon 8 môi san bay trên toàn cầu. Đúng vậy. Không chỉ có thế, Thực lực của anh ấy còn đáng sợ hơn. Anh là cơ trưởng át chủ bài suốt 7 năm. Liên dung dầu bông SK toàn cầu, 4 lần lật ngược tình thế trong các tai nạn nghiêm, trong cứu sống toàn bộ tàu bảy. để cho tiện, sau này mọi người gì cứ gọi tôi là Chan Vu Di. Sau này, chúng ta là đồng nghiệp rồi. Nhưng toàn bộ anh hàng đều là của ngài. Sao ngài phải Z trong công ty nhà mình là một nhân viên mặt rất bình thường chú? Bôi vị. Vì. Chúng ta yêu xa 3 năm lan nào em cũng vì công việc và cuộc sống chạy đi chạy lại hai nơi, vát và cho em roi. Dây là 3 triệu 2 tháng nay, anh chay giao hàng kiếm được. Em cứ tiêu thoải mái. Trần Viu, em ra nói với anh rồi. Thú em cần không phải là tiền, là sự đồng hành và cảm giác an toàn. Rốt cuộc, anh có hiểu không? Vì. Lúc trước tôi dã chán cảm giác bay lượn trên không trung nên mới chọn từ bo công việc cơ trưởng, che rau thân phân tim, kiếm tình yêu dích thúc. Vì, có chuyện này anh muốn nói với em. Vì, có chuyện này anh muốn nói với em. Thực ra anh Dục roi dừng lề mề nữa. Cơ quan em có việc gấp em di chóc dây. Nếu em dã muốn có người bầu ban, vậy anh sẽ về. Anh hàng lam nhân viên mặt đát, bầu ban cùng em trong mỗi chuyến bay. Mỗi vị, tôi muốn gần người tôi, yêu hơn một chút. Sếp Hồ Phiên ông sắp xếp cho tôi vào chuyến bay của cơ phó từ VV. Tôi muốn làm nhân viên không lưu riêng của cô ấy, bảo vệ an toàn cho cô ấy. Ngưỡng mộ quá đi, không thể nào. Đây là phim tông tài bá đạo tôi không ton tiên cũng có thể xem được sao. Thế này cung Mary Sue quá rồi. Vậy cơ phó, Từ có biết thân phân thật của anh không? Mong mọi người tam thoi giữ bí mát giúp tôi. Ngoài ra hãy sắp xếp VV bay xong chuyến này. Đôi VV bay xong chuyến này thì thăng chức lên cơ trưởng. Đây là ước mơ của cô ấy. Được. Tiêu Giang chuyên này giao cho cô nhé. Vâng. Chúng ta đến trung tâm chỉ huy thôi. VV sắp cất cánh rồi. Vâng Di theo tôi. Đây chính là toàn bộ thông tin chuyến bay sắp cất cánh của anh hàng chúng ta. Chuyến bay của cơ phó Từ là CZ316. Cô A và cơ trưởng Hầu Giang làm công tác chuẩn bị quay cùng trước khi cất cánh. Cơ trưởng Hầu. Sao chưa từng nghe VV nhắc đến người này? Cơ trưởng Hầu là co trưởng ngôi sao của anh hàng chúng ta. Kỹ thuật tốt người cũng đẹp trai anh ấy. Và cơ phó Từ giã hợp tác nhiều lan, rất ăn níu. Giúp tôi kết nối voi giám sát thời gian thúc bên trong khoang CZ316. Kênh nội bộ, đừng làm phiền tổ bay. Vâng, dạ do. Ngài xem máy bay cơ phó Từ lái lần này sử dụng công nghệ duy nhất toàn quốc. Âm thanh gì vậy? Sao nào, mặt đo thế, anh so với thằng bạn trai vô dụng của em giỏi hơn nhiều chứ. Dáng ghét. Sao có thể, tên vô dung gió, sao có thể so với anh chứ? Dù sao thì tiền của anh AM Ping Bòn rút gan hết rồi. Bay xong chuyên hôm nay, em sẽ chia tay với anh ấy. Lát nữa, lên dến rộ cao van mét. Làm thêm nháy nữa nhé. Lần này em không ruột từ chối anh dâu.
Từ vị vị. Từ vị, cô lại dám phản bội tôi. Không ngờ cơ phó, từ và cơ trưởng. Háo lại. Tu vi tôi yo. Bên cô 3 năm. Cô giả trong sáng tôi trong sáng với tôi giả. Chút cơ hội cung không cho bên ngôi khác thì tiến triển nhanh vậy sao? Quản lý Giang. Trích SWAT camera phòng điều, hiến CZ316. Ngài dựng làm gì? Hai ngôi này lại dám vi phạm quy dinh. Trong lúc bày, làm theo quy dinh. Cam bay toàn ngành khai trừ vĩnh viễn. Vâng, tôi di làm ngay. Không được. Anh có mang cái gió không? Không có anh không dậy ruột nữa một lần thôi. Không ruột. Tháng trước, em moi phá thai vì anh. Bác sĩ nói phải chú ý. Dược rồi của anh. Còn 15 phút nữa mới cất cánh van kíp anh về trung tâm Diều Khiên Lầy. Chuẩn bị standby hop lon. Trần Vưu sao? Anh like OJ. Trần Trần. Sao anh like OJ? Nếu tôi không diễn sao duoc xem màn kích hay giữa cô và cơ trưởng. Hầu trong buông lái chú. Trần Vưu anh. Sao thế này? Anh dám nhìn lén tôi. Tên kiểm soát của anh sao cao thế hả? Dám len vào công ty tôi, xem lén camera giám sát tôi. Tôi không giống các người. Không có cái thú vui bênh hoan gió dâu. Được. Nếu anh đã biết cả rồi, vậy chúng ta chia tay Di biết loại trò liếm nhanh. Không cắm sừng anh sẽ không chiêu rể yên dâu. Cô còn mặt mũi giỏi chia tay với tôi. Sao bị cắm sung roi mà vẫn không nỡ chia tay? Này người anh em, cũng phải biết xão ho chứ. Anh lấy gì dễ dành vi với tôi. Anh cùng lắm chỉ là thằng làm thuê rách, còn tôi là co trưởng ngôi sao của anh hàng lương 5 cả tỷ. Dạ. Tiếc thật, công việc to thế này. Sốt mất rồi. Mày răng ăn nó ngông quăng gì đây? Tưởng ngân hàng là do nhà mày mo chắc. Nói dúng rồi đây. Anh hàng là do nhà tôi mo. Áp định. Vi, anh đã bảo em nên xóm chia tay nó gì mà. Cái thứ này không chỉ là đồ vô dụng, bố còn là tên ngốc bị hoang tưởng nữa. Anh. Trend anh, đừng cố gắng thu hút sự chú ý của tôi nữa. Người phụ nữ như tôi sinh ra là dễ ngưỡng mộ kẻ mạnh. Chỉ có anh Lượng moi xứng voi tôi. Chỉ có anh Lượng moi xứng với tôi. Còn đồ vô dụng như anh, chỉ có nước bị đá thôi. Đừng quấy rầy tôi nữa. Tôi xóa WeChat của anh rồi. Đừng quấy rầy tôi nữa. Nếu không tôi báo cảnh sát dãy. Hai người không lo chuyên xảo của hai người. Bị người khác biết sao? Biết thì sao chứ. Đừng tưởng nắm được chút điểm yếu là có thể làm di ruột bon tôi là có thể danh hàng. Của anh không có giá trị rộng. Nhân viên mặt rất moi đến. Đừng có kiêu ngạo thế. Trần Vu, tôi khuyên anh nên cút nhanh gì. Những người như chúng tôi là cơ trưởng bay lượn trên bầu trời cao Van Damme. Còn anh chỉ là nhân viên mặt đát, căn bản không phải là người cùng một thế giới. Vi, đi rồi, chúng ta về chơi tiếp. Giám dốc Giang dẫn người di báo cho Hầu Loan và từ Vi bắt Ho Dinh chỉ bay ngay lập tức. Quản lý Giang lập tức dẫn ngôi di thông báo cho Hầu Lượng và từ Vi bảo hai người Ho lập tức dung bay. Sao quản? Lý Giang chưa trả lời tin nhắn nhỉ? Xin chào mấy quý khách vừa gọi dã tắt máy. Sao không gọi ruột thế này?
Sao Diên Twilight hết pin lúc này chứ? Liêu Tiểu Trần có chuyên gì tìm mình không nhỉ? Tiểu Trương phiền cầu nhanh lên chút. Vâng, quản lý Giang. Plus. Cơ trưởng Hầu nói, chuyên CZ 316, phải cất cánh 60 phút. Chúng ta mau làm việc thôi. Được, Đài kiểm soát. dữ liệu CZ 316 hoàn toàn bình thường. Xin phép cất cánh. Nhân dã nhận. Come on, Roy. CZ316 có Vander. Dữ liệu cảm biến, động cơ bên phải. Độ trễ ngắt quãng. Nếu ghép vùng đôi lưu mạnh trên cao, rất có thể sẽ phát nổ. Từ VV, máy bay của các người có van rễ. Tuyết roi không được cất cánh. Dài kiểm soát, Roy, khẩn cấp, động cơ bên phải của CZ316 có nguy cơ phát nổ. Lập tức dừng moi, quy trình đẩy lùi và cát cánh lap line, lập tức dừng. Đài kiểm soát, Roy khẩn cấp, động cơ bên phải của CZ316 có nguy cơ phát nổ. Lập tức dừng moi quy trình giấy lùi và cất cánh. Nhắc lại, lập tức dừng lại. Đây là giọng của Trần. Anh ta riêng roi sao? Lại vì muốn chọc tức tôi mà chạy đến chỗ làm việc của tôi để phá đám. Anh ta đúng là âm hồn bất tán. Nếu vì anh ta mà làm trễ chuyến bay, xem tôi có báo cảnh sát bốt anh ta không. Đài kiểm soát CZ316 giã nhận. Xác minh mọi quy trình tự kiểm tra của chuyến bay đều bình thường, không phát hiện bất kỳ bất thường nào. Vui lòng giấy lùi theo kế hoạch chuẩn bị cất cánh. Alo. Anh Vương à, là em đây. Trung tâm kiểm soát có một kẻ riêng lén vào. Anh ta là bạn trai cũ của em. Chính vì không chịu nói việc em chia tay với anh ta, nên chạy đến trung tâm kiểm soát, ngăn chuyến bay của em cất cánh. Anh mau cử người bót anh ta lại gì. Lai có chuyện này sao? Chúng tôi qua đó ngay. Sao dài kiểm soát không phản hồi? Từ VV 123, từ VV. Mau kết bạn voi tôi. Tình hình khẩn cấp tôi. Cô và hầu lượng muôn chết tôi không cản. Nhưng hơn 100 mạng người của cả chuyến bay. Các người không gánh vác nổi dầu. Chính là hắn ta. Ban hành chỉ thị lung tung, gây roi loan, chuyển bay. Bắt hắn lại cho tôi. Không phải. Buông tôi ra. Các người có biết tôi là ai không? Buông tôi ra. Các người có biết tôi là ai không? Anh Vương Trần Vu chỉ là một con chó liêm cua em thôi, chẳng là cái thá gì cả. Anh ngàn van lan đừng bị anh ta lừa. Vivi là hoa khôi của hàng không. Anh Hàng, chúng ta bao nhiêu đồng nghiệp nam theo đuổi mà không được, lại bị thằng nhóc anh liếm được roi anh. Anh Vương đừng lấy em ra đùa nữa. Lúc trước em cũng bị mù mói nhìn chúng tên phế vật này thôi. Người mù không phải là cô, mà là tôi. Trần Vu anh du roi gió, anh nói chuyên rất cân, tung tin đòn máy bay sẽ nổ tung, chẳng phải là muốn thu hút sự chú ý của tôi, để tôi quay lại nhìn anh một cái chứ gì. Anh lăn cuôi, tôi nói lai, vói anh lan cuôi, tôi tuyết dối xe không, quay lại vói anh dâu. Người anh em, tôi khuyên anh nha, về nhà lấy nước tiểu mà soi gương đi. Vi vị vừa nhận được thông báo, bay xong chuyến này Vi người ta sẽ là cơ trưởng rồi. Sau này, hai người các, người chính là mây voi bùn, anh xứng sao? Được rồi anh Vương, em và co trưởng hầu sắp cất cánh rồi, anh cứ đưa người đến đồn cảnh sát là được. Được thôi, cứ giao cho tôi. Các ngồi yên, tâm cất cánh gì? Không được. Máy bay cua co ai không dúa cất cánh. 1570 nợ. Này, Vi lát nữa bay lên cao, anh sẽ bắt chế độ lái tự động. Chúng ta giao lưu sâu một chút nhé. Như vậy được không? Sẽ không nguy hiểm gì chứ? Yên tâm, có anh ở dây. Máy bay tuyết roi không có nguy hiểm. Thứ có nguy hiểm là em. Giang ghét. Dài kiểm soát, dữ liệu đồng hồ CZ316 hoàn toàn bình thường, yêu cầu cất cánh. Đài kiểm soát đã nhận moi. CZ316 cất cánh ngay lập tức, hạ cánh bình an.
Buông tôi ra, tôi không phải loài bám ruồi. Tôi là kiểm soát viên, không lưu đặc phái mới nhậm chức. Cái gì? Cái gì? Kiểm soát viên, không lưu đặc phái. Anh hôm nay có một đồng nghiệp moi nham chúc. Nghe nói còn được đích thân chủ tịch. Hô ra, gión, buông ra, buông ra. Kiểm soát viên, không lưu đặc phái của anh Hằng. Quyền hang quyền, truy cập, cao nhất, toàn hệ thống. Anh Vuông, anh làm ở Anh, hàng 10 năm làm kiểm soát viên không lưu rồi. Quyền han còn không bằng một người mới đến như anh ta le nào. Có bối cảnh. Ngâm miệng lai. Hầu Lượng, động cơ bên phải của CZ-316 có nguy cơ nổ. Tôi ra lệnh cho anh. Dùng cất cánh, quay lại ngay lập tức. Thằng nhãi này sao cứ lải nhải mãi thế, xem tôi về có giết nó không? Anh Lượng, anh cứ lái gì em chửi anh ta. Chan, anh có thôi gì không hả? Ngoài do làm việc, anh cố gắng níu kéo tôi thế nào? Tôi cũng không trách anh. Nhưng bây giờ, anh hết lần này đến lần khác làm phiên tôi làm việc. Hơn 100 mạng người, anh gánh noi trách nhiệm này không? Chính vì không gánh noi trách nhiệm tôi mới bao các người mau quay lại. Anh đen rể tao hài, một thằng giao đồ ăn nghèo kết xác như anh, còn chưa từng ngoi máy bay. Bây giờ còn chay tôi đây tôi lái máy bay. Không tin những gì tôi nói đúng không? Được. Mỗi thông tôi nói tiếp theo. Các người có thể kiểm tra chéo trên hệ thống eCam và EICAS. CZ-316, tốc độ quay động cơ bên phải, từ chế độ không tải đến khoảng 80% lực đẩy của tốc độ leo dốc. Có độ trễ ngẫu nhiên, từ 14 đến 22 giây. Biên độ động cơ bên phải, thấp hơn động cơ bên trái, 35 rổ. Tuy chưa kích hoạt cảnh báo chính, nhưng tình trạng rất giống với dữ liệu sự của chuyến bay. Cả 91 mất tích năm 78. Vì vây dây không phải là cảm biến đơn lẻ. Độ trễ, biên rổ EGT giảm. Dinh rung động cụ thể, sự liên kết của ba yếu tố này trong giai đoạn leo dốc với lực đẩy lớn ở độ cao lón chắc chắn sẽ gây nổ động cơ. Các người bây giờ vẫn giang, giai đoạn rộ cao tháp, quay lại bây giờ vẫn còn cơ hội. Tran Yu, sao anh lại biết những điều này? Rốt cuộc, anh có thân phận gì? Thân phận của tôi không quan trong cơ. Phó tử, dữ liệu sẽ không nói rồi. Bây giờ, xin hãy quay lại ngay, lập tức, nếu không, Diều cô già co trưởng. Hầu phải đối mặt, sẽ không chỉ là đình chỉ bay và cách chức, mà là tình nghi phạm tội. Cô chắc chắn muốn dùng hơn 100 mạng người để kiểm chứng phán đoán của tôi sao? Anh Lượng, máy bay còn 500 mét nữa là vào không phận Tam Cáo Roi. Chúng ta. Vì bạn trai cu của em vì muốn níu kéo em mà chuẩn bị bài vo kỹ gom nhi. Ý anh là sao? Mọi người rung đe hắn ta lùa. Mấy cái hắn vừa nói dữ liệu chuyên môn ai lên bừa một diễn đàn hàng không nào, gió là tìm ruột ngày. Bay mười mấy năm rồi, dữ liệu nào mà chưa từng thấy chứ? Lại còn logic pha đếch không rồng bộ. Thế mà hắn cũng bia ra ruột. xác suất này ấy là 1/10 triệu một cách đơn giản. Là căn bán không thế nào xây ra. Roi lắm. Trần Vũ Anh vì muốn ra oai trước mặt tôi, vì muốn níu kéo tôi, mà ngay cả mãi thuật ngữ chuyên ngành này cũng học thuộc lòng trước cơ đấy. Loại đàn ông như anh thật sự nghĩ kỹ mà thấy, thật khiến người ta buồn non. Đài kiểm soát, tôi là kiểm soát viên không lưu giặc phái cua, anh Hằng Mã, số nhân viên N17. Tôi ra lệnh chuyển CZ-316 sang múc rủi ro an toàn cap mod và ép buộc quay dầu. Nhận, nhưng Chấp hành mệnh lệnh láp, túc FCZ-316 quay dầu. Mỗi trách nhiệm, tôi sẽ gánh vác. CZ-316 nhận dược xin trả. Trung tâm chỉ huy phát lệnh bắt buộc, yêu cầu anh lập tức quay dầu. CZ-316 dã nhân, tôi là cơ trưởng hầu lưng cấp bậc vị trí 5 thời gian bay 13200 do. Tôi đã kiểm tra toàn diện tình trạng di máy bay, xác nhận không có lỗi. Tôi dùng quyền cơ trưởng bác bo yêu cầu quay dầu. Vì anh thay thằng nhãi này nghe lén ruột kế hoạch bay trên cao của chúng ta, nên mới liều mạng phá roi ở dây. Nhưng em yên tâm, có anh ở dây. Hắn không phá ruột chuyên tốt của chúng ta. Đài kiểm soát dài kiểm soát CZ-316 dã vào trạng thái bay trên cao. Không có gì. Bác thông. Vội. Từ VV không quay dầu nữa, hai người sẽ hối hận giấy. Cái máy bay này sao đột nhiên sắp dữ dội thế này? Dừng hoạt, kiểm tra màn hình hiển thị và cô bảng điều khiển. Áo thạch, FDI flight. Làm tôi sợ chết khiếp. Hóa ra chỉ là một luồng đo lưu mạnh nhỏ thôi. Tôi còn tưởng cái miêng qua gen của Trần Vư nói chúng roi chứ. Yên tâm, có anh ở dây. Chỉ cần bay qua long đối lưu này là không sao roi. Thưa quý bà và quý ông, tôi là cơ phó từ vị vi của chuyến bay này. Xin mọi người giữ bình tĩnh, thắt chặt dây an toàn. Chúng ta giăng bay qua một long khí manh. Máy bay giăng sóc nhẹ bình thường xe nhanh chóng on dịnh lại. Không được, dối lưu manh sẽ làm động cơ bên phải nổ tung. Không thể bay tiếp dược nữa.
Theo tôi, thầy cơ trưởng Hầu nói đúng. Chỉ là sóc nhẹ bình thường thôi. Bay qua là on roi, không cần làm quá lên. Đài kiểm soát, đừng để bị đánh lửa. Không quay like thì không còn cơ hội đâu. Lập tức ra lệnh C, Z316, thúc hiên quy trình quay dầu khan cáp. Bây giờ, ngay lập tức, trend. Tổ bay, báo cáo tình hình vẫn trong tam kiểm soát. Hơn nữa, cơ trưởng Hầu có nhiều kinh nghiệm. Chúng ta có lý do dè tin vào phán đoán của anh Hãy. Bây giờ ép quay dầu thiệt 2 kinh tế và trách nhiệm. Anh thực sự không gánh nổi dâu. Thiệt 2, trách nhiệm. So với hơn 100 mạng người trên máy bay thì có là gì? Thưa quý khách, máy bay còn 10 giây nữa sẽ bay qua vùng đối lưu mạnh. Xin mọi người nắm chắc tay vịn. Động cơ bên phải. Ra, đát nguồn. Còn chua đây dây rễ, quyết dinh. Mau, quay dầu lại gì? Nắm chắc nhé. Sốt bay qua rồi. Chuyện gì vậy? Sau này, nắp chuyện. Không. Không tinh, Hong Di vay. Động cơ bên phải, thực sự, dạ phát no. Nhanh lên, làm sao bây giờ? Bueno. CZ316, hạ cánh khan cấp ngay lập tức, không thể nán lại trên kha đông nữa. Làm sao bây giờ anh lợn ngừa? Động cơ, bên phải thực sự dạ phát no. Chúng ta có hạ cánh khẩn cấp không? Không dược. Không thể hạ cánh khẩn CAP. Tuyệt đối không được. Tôi ra có 3.700 lan. Kỷ lục bay an toàn, không thể bị phá vỡ. Đòi không ruột. Vi nhanh. Bật động cơ dự phòng bên phải chi cần bay qua luôn. Lúc mạnh này là on, chi hắc. Tin tôi gì? Nhưng mà nhanh. Em xem anh nói rồi mà. Làm em sợ chết khiếp. Anh lượng may mà có anh. Nhưng mà động cơ dự phòng này có thể chống đỡ cho chú nương ta hoàn thành chuyến bay N hay không? Yên tâm, không vấn đề gì. Tinh hoang rột soát đơ nở, ấy cơ trưởng Hầu mà vẫn có thế. Bình tinh dê phó, quả không ho danh là anh hàng chúng ta bay hàng chục năm, co chuông ngôi sao mà. Ấy. Tốt. Các ngươi đừng vội mừng. Động cơ dự phòng, Boeing, cùng lắm chỉ chủ dược 1 phút, việc cấp bách bay do. Vẫn là phải hạ cánh khẩn cấp ngay lập tức. Trần, cậu giống như một thằng he nhảy nhót, ở dây nói chuyên rất gân. Cậu thấy có ý nghĩa không? Cậu thấy nghĩa không? Tôi nhắc nhở các người lan quôi cùng hạ cánh khẩn cấp ngay tức. Nếu không 1 phút nữa, hơn 100 người trên chuyến bay chắc chắn sẽ tan xương, nở át thịt. Nếu không 1 phút nữa, hơn 100 người trên máy bay sẽ chết, không toàn thây. Vi à, bạn trai cu của em đúng là diễn nghiện rồi thu hút sự chú ý của em. Mà an toàn Han không? Han cũng dám đem ra dù à? Theo anh thấy tiếp tục thế này, công việc của em cũng bi liên lụy. Nói cũng đúng. Anh Vương không? Anh Vương Trần Vũ, anh ta hành hoang nghiêm trong giến chuyến bay câu thành tội phạm hình hình sự. Xin hãy bót anh ta lai ngay. Tôi phạm tội. Tôi đang làm việc. Tôi đang cứu mang các người. Trần cơ anh mà đòi cứu mạng tôi sao? Thật sự nghĩ mình là ai? Jay. Có cơ trưởng, tử à, Trần Vự này. Câu ai, đúng là mới nhận chức hô mộ này, là kiểm soát viên, không u đặc phái. Hồ. Có gì? Trần Anh vì muốn ninh vợ tôi mà cố gắng đến mức này sao? Nhưng Trần Vũ này, cho dù anh có hóc vết, làm được kiểm soát viên không lưu, thì 1 tháng kích kim cũ ngưng chỉ 8.000. So với anh lượng lương GN ăn trăm van, không thể so sánh được. Anh là cái thá gì chứ? Hầu Loan, tôi lấy thân phận kiểm át viên không lưu, ra lệnh cho anh hạ cánh khẩn cấp ngay. Ra lệnh cho tôi, anh cũng xứng sao? Cho anh biết máy bay Hin Giang Rat On Ding, anh dung hỏng phá hoại kỷ lục bay an toàn của tôi. Càng đừng mong trước mét Vi làm anh hùng. Được. Dừa, có phải chỉ cần tôi chứng minh tôi hơn cơ trưởng ngôi sao như anh? Ve, thâm niên bay, anh sẽ chung nghe lên tôi. Được thôi, tôi cũng muốn xem thử anh lay cái gì trung minh. Được. Lay việc tôi 7 năm liên, đứng đầu bang SKY, toàn cơ ao, thân phận cơ trưởng át chủ bài. Diêu chúa. Anh là cơ trung át chủ bà. Nghe nói sáng nay, chủ ty Hồ còn dích than gión anh ta vào làm. Lẽ nào anh ta thực sự là... Tràn, tôi nói cho anh biết, nếu anh là Sky cơ trưởng át chủ bài đứng rau, tôi sẽ trong cây chuối ăn phân. Bộ trưởng át chủ bài đứng rau Sky mất danh 7 là thần tượng của tôi. 3 năm trước tại lễ trao giải hàng không toàn cầu, tôi ở ngay dưới sân khấu 91 thấy anh ấy lên nhan giải,
Anh còn dám mạo danh thần tượng tôi. Chan, bây giờ dính cả loại loi nói dối không biết ngu ông, anh cũng dám bia ra. Dũng là đồ không biết xấu ho. Lần trao giải đó tôi lười Di, mới nhờ người lên nhận Di ai thay. Thế tôi cũng bảo tôi khô ngơ hóc Thanh Hoa Bắc Dại cũng vì tôi lười đi học đấy. Hứ lý do này buồn cười lắm sao? Tôi không đùa với các ngươi oi. Các người đã lãng phí 30 giây tự cứu mình rồi. Phải hạ cánh khẩn cấp ngay lập tức. Nếu không máy bay sẽ thực sự vỡ tung đầy. Ái chà, tôi đã xem dữ liệu rồi. Động cơ bên phải máy bay Dũng là có chút chan rộ nga nhẹ, nhưng tôi chỉ cần điều chỉnh những ruồng cong cung cấp nhiên nơ liêu và góc tan rua vào kỹ thuật bay của tôi. Chắc chắn sẽ an toàn rến rích. Chuyến bay này tôi nhất dinh bay. Đôi chúng ta hạ cánh an toàn. Tôi sẽ báo cáo chủ tịch Hồ ngay. Ông ấy rồi về cái tên điên dầu ăn nói sang bậy này y. Đúng thế đỡ để hắn cứ bám lấy em. Không, lẽ nào tôi phải cho mắt những in 100 mạng người cứ thế biên mát sao? Lẽ nào thúc su hết cách do sao? Dược thôi. Là tôi nhìn nham. Máy bay của các người rất an toàn. Dược. Là tôi nhìn nham. Máy bay của các người rất an toàn. Làm cản. Làm nãy giờ là câu nhìn nhảm, làm chúng tôi lo lắng chị. Tinh rộ thế này mà cũng vào dược anh Hà ngờ làm nhân viên không lưu. Đi cửa sau đúng không? Hơn trăm mạng người này, tôi không thể không lo. Tình hình trước mắt, chỉ cần tôi đích thân, chỉ huy, có lẽ còn tia hy vọng. Tôi muốn xin làm nhân viên không lưu của CZ316, hỗ trợ hỏi. Hạ cánh an toàn chuyên này. Lùi đề tiến Dũng không? Nói cho cùng, vẫn là muốn chỉ huy tôi chắc. Thỏa mãn cái thói thích đề hiện dáng thương và thích kiểm soát của anh. Trần Vũ, tôi nói cho anh biết, anh chỉ là một kẻ lém cầu thua cuộc thô. Tối và anh, Lượng Tuyết roi không thể lay, hơn chấm mạng người ra rua với anh nữa. Hai người trên chuyến CZ316 làm bay trong buồng lái, bao gồm cả việc muôn trên ở rộ cao van, Matt làm thêm nháy nữa. Tôi đều đã sao lưu video rồi. Các người bây giờ không lập tức thúc hiện lệ nha cánh khan cấp video xe xoa thiên trong nhóm công ty và hòm thư của các phương ngân tiên truyền thông. Trần, anh Bì, anh vô gì? Trần Bư, anh hèn ha, anh vô liêm sỉ. Anh đe dọa chúng tôi. Giống tôi đang đe dọa hai người đây. Hạ cánh khan cấp ngay bây giờ. Nếu không, sự nghiệp của hai người sẽ chấm dứt tại giây. Dượng, nghe theo anh hạ cánh khẩn cấp. Nhưng Trần Vũ tôi nói rõ với anh. Nếu vì anh đối giường bay mà xảy ra chuyện gì anh tê chịu trách nhiệm. Được. Gật giơ cổ. Hai người còn sống là nhờ phúc của hơn 100 hành khá chết trên máy bay dãy. Vivi, giảm độ cao, chuẩn bị hạ cánh khẩn cấp tại sân bay Đài Nánh cách đỡ 50 hải lý. Được. G316. Xin phép giảm độ cao. Giảm độ cao 500 mét. Trần Vũ, anh cứ đợi đấy. Cô đời này, tôi cũng không thèm nhìn mặt anh nữa. Tôi đến sân bay Đài Khá Ninh. Nhất dinh xe bắt anh trả giá. Không, CZ316 không được giảm độ cao. Lập tức tăng thêm 1000 ms. Trần Vũ, anh nói gì? Anh nói like xem, hạ cánh khẩn cấp mà like tê ăn độ chấm cao. Đúng vậy, tăng thêm 1000 mét. Đến kiến thức cơ bản nhất cũng không có. Đúng là đồ đi cửa sau. Thì lúc không tai nạn của xe trường hầu, có khi bị phá vỡ. Vì tên nghiệp du này mất, bị phá vỡ roi Trần Vư. Anh rủa tôi dãy. GZ3, 116, giã dê, mức 43, không feet là giói hàn bay rồi, nếu bay lên nữa. Nà, sẽ vượt qua bầu khí quía, tiến vào quy giao phù đầy. Đúng vậy. Hơn nữa, hạ cánh khẩn cấp thì phai ha độ cao mới rú ngờ, làm gì có chuyên không HA mà bay lên. Trent, có phải cậu quá căng thẳng, nói sai rồi không? Tôi làm kiểm soát không lưu hơn 10 năm nay. Chưa từng nghe nói, hạ cánh khan cấp mà phả y tăng, độ cao trước, chuyên này chưa từng có tiên lệ dâu. Ao Loan, tôi không có thời gian giả ý thích. Dâu, lập tức bay lên 44000 feet, chắp hành bênh lênh. Tôi chấp hành cái khi mốc tràn. Tôi nói cho cậu biết, tôi coi nhu nhìn thấu roi, câu chính là muôn trá thủ phôi và Vivi gon muôn kéo theo ca phi hành doàn chết chung. Tiến. Đi. Chúng ta mặc kê câu ta, hạ cánh khẩn cấp theo kế hoạch ban đầu. Dũng, không thể nghe câu ta, nếu không chúng ta chết chắc. Hào Lượng, tuyệt đối không được hạ rộ cao. Hạ rộ cao, mới chết giấy. Tôi ra lệnh cho anh lập tức tăng độ cao. Thời gian chỉ còn chưa tới 10 giây đâu. Trần Vũ, tôi tuyệt roi xe không nghe một ké. Không hiểu gì về máy bay dụng như cậu chỉ huy GO. Nghe Trần Vũ chỉ huy CZ3 116, lập tức tăng độ cao, lập tức.
Ây da, quản lý, Giang Quy cùng CO, cưng đen roi Trần Vư này. Mệnh lệnh này. Hầu lượng từ Vivi. Tôi lấy tư cách là quản lý kê của anh hàng bảo đảm. Phán đoán của Trần Vu, khớ ông sai, EING, Dane, hai người các người lập tức thi hành mệnh lệnh nhận moi hậu quả. Sẽ do tôi và Trent cùng nhau gánh vác. Ây da, chuyện này. Giang, quản lý Giang. Sao cô cũng nói đỡ cho Trần Vũ vậy? Cậu ta cùng lắm chỉ là một tên lính mới vào nghề, còn tôi mới là người có hơn chục năm kinh nghiệm bay làm cơ chế ưng. Giang Đình là người trước mặt chủ tịch Hồ. Hồ Xoanh sao cô ấy lại vì Trần? Đánh cược cả sự nghiệp cao của mình chứ. Lên nào Trần, thật sự có thân phận khá xê. Tôi nói lại Lan Côi C316, thi hành mệnh lệnh. Rồi. Ây, mở. Lượng, anh Lượng. Mà. Anh xem gió là gì? Đen, ê, boing, không, boing, boing. Nhiễu động trời trong. Thời tiết nguy hiểm cấp cao nhất. Anh Lượng. Nếu vừa nay chúng ta không ăn độ cão mà bay thẳng vào nhiễu đê ông trời trong. Chị sẽ, thế nào? Nhiễu động trời trong sẽ nuốt chung máy bay, xé nát chúng ta, đến mảnh vụn cũng khó ngăn còn. Wow, chuyện này. Trent. Câu dúng là quá thần kỳ. Nhiễu động trời trong thu ong xuất hiện ở khu vực khô nơ mây. 8 Boeing, ngay cả radar cứng không dò ra ruột. Sao câu có thể dự đoán trước được vậy? Anh mây vệ tinh, sự khác biệt màu sắc tinh vi gì ạ? Dứt gãy gió trên cao, dữ liệu trùng khớp, bát thi ưởng. Công thêm bay nhiều nên có cảm giác với bầu trời oi. Quá dinh. Đúng vậy. Chỉ dựa vào cảm giác. Dinh quá. Khả năng dự đoán không phận và long khi Gần như bản năng này không chỉ dựa vào kinh nghiệm mà còn là thiên phú. người có khả năng này nhìn ra toàn cầu cũng chán ngà. Mấy người làm được. GDA 116. Rẽ, phải hướng 15 độ. Giữ độ cao hiện tại trong 1 phút. 1 phút sau, nghe lên tôi. Bắt đầu giám độ cao dần. 15 phút sau, cá cân có thể. Hạ cánh khan, cấp an toàn tại sân bay Đại Khánh. Không giống. Loạt thao tác này của Chan căn bản không giống một nhân viên không lưu mới vào nghề. Ngược lại, giống một cơ trưởng kỳ cạp ù, có kinh nghiệm phong, PT hơn cả tôi. Dùng danh phận cơ trưởng ngừng át thủ bài. 7 năm liên dính dầu bô ngừ SKY toàn cầu của tôi đủ chưa? Lẽ nào câu ta? Thật su là cơ trưởng át chết bại. An, 3 năm gió, 3 năm gió. Không giống. Trần Vưu, lúc anh ta o nhà bưng trà rửa chân cho tôi, trên tay không hề có vết chai nào. Hoàn toàn không rong, cơ trưởng quanh 5 cờ mà cần điều khiển. Nói vậy thì trận nhiễu động trời trong vừa nãy chắc chắn là anh ta mèo mù vỡ cá rán thôi. Dĩ nhiên, 116. Lập tức 2 độ cao. Theo kế hoạch. Anh Lượng, anh xem. Bây giờ máy bay Giang bay Red on Ding mà. Hơn nữa động cơ dự phò ngừng cũng khơi động roi. Nếu chúng ta chỉ vì chút vấn đề nhỏ này mà phải hạ cánh khẩn cấp, thì danh hiệu cơ trưởng ngôi sao có thể không giữ được nữa à? PF hạ cánh đúng là không hay lắm. Vivi, vẫn là em suy nghĩ chu to kỹ thuật của anh. Bay nót 2 tiếng hành chỉ nhấn chắc chắn không thành về an rể. Hai người thật là làm can. Máy bay căn bản không chở ủ được. Hành trình 2 tiếng dâu, sân bay Đại Khánh ngay phía trước, cách 30 hải lý. Không hạ cánh khẩn cấp sự không kíp dâu. Hầu lượng từ Vivi, nghe theo chỉ thị của Trần lập tức 2 độ cao. Quản lý, Giang. Tên vô dung Tràn Vư này căn bản không thể vào anh hàng nêu. Tôi đoán không làm. Chắc là cô đi cửa sau cho anh ta đúng không? Còn nữa, trên máy bay là tôi và anh Lượng quyết định. Anh Lượng, không cần quan tâm anh ta. Chúng ta tiếp tục bay. Được. Tiếp tục theo xuồng bay Dinh. Tôi không tin đâu. Dũng là loi hay khó khuy en kẻ muốn chết. Chi tiết cho. Hơn 100 mạng người trên máy bay. Dũng là do thích ra về. Chuẩn. Đưa chúng tôi hạ cánh an toàn. Xem tôi và mặt anh thế nào. Bạn. Hỏi.
Bắt đầu. Không. Đài kiểm soát CZ316 đột ngột rồi. Tôi không kiểm soát được nữa. Yêu cầu hỗ trợ. Chuyện gì? Thơ này. Làm sao dây cứu mạng? Tôi không muốn chết. 12. Cái này. Dây là động cơ dự phòng bên P ải. Hong roi, động lúc của máy bay. Hoàn toàn hong roi. Cái này, làm sao dây? Trần Vũ, anh vẫn còn cách dũng khách. Tông anh mau ra tay gì. Bây giờ chỉ có anh mới có thể cứu họ thôi. Tôi đã cứu. Ho. Rất nhiều lan roi vào em. Từ việc ngăn cản chuốt thì cất cánh. Diễn lách quay về. VOEIND. Vội. Roi hết lan hành diễn lan khơ. Ác khuyên họ. Ha cân khẩn CA. Tiếc là họ đều không nghe. Là sự phù phiếm và ngu xuẩn của ho hai cô phi hành doạn. Quanh. Bây giờ, vội. Tôi cũng bó tay rồi. Trần Vũ. Tôi xin anh cứu tôi với. Chỉ cần lần này anh cứu tôi về sẽ quay lại với anh, đồng ý cho anh tiếp tục là một người theo dõi tôi. Được không? Làm người theo đuổi thì có kết cục tốt dẹp gì. Tiếp sau, cô vẫn nên tìm người khác gì. Thôi, không cứu được cô nữa rồi. Ai nói không cứu được? Máy bay này, để tôi lái. Phạm. Là cô sao Phạm? Vâng. Vivi đúng so. Tôi nhất định sẽ đưa cô và cơ trưởng hầu an toàn trở về nhà. Cô chính là Phạm. Vivi, xính lễ không phải đã nói là 38 van 8 sao? Sao bây giờ lai thành 188 van roi? Bạn thân Phạm của em nói, một người đàn ông có yêu em hay không thì phải xem anh ta nguyên ý tiêu bao nhiêu tiền để cưới em. Nếu anh đã không có tiền, vậy chúng ta chia tay gì? Em cho anh thời gian. Anh sẽ gì? Xoay xoa ngay. Vâng. Con cho anh đi về nhà ke thua công ty hàng không ở đây. Diệp Tư Phàm, bạn thân độc hại của Từ Vivi. 3 năm qua, không ít lan xúi giúp Từ Vivi dùng mưu hèn kế bận quan ở trong rể bòn giúp tôi. Xem ra anh biết tên tôi. Nhưng mà Phạm cũng để cho anh gọi sao? Cơ trưởng Diệp Tu Phàm là cơ trưởng của anh Hàng. Chúng ta có thâm niên bay lâu năm nhát, còn uy tín hơn các cơ trưởng hầu. Đúng vậy, có cơ trưởng Diệp CZ316 được cứu rồi. Tốt lắm. Ván Quốc chắc chắn thua này, tôi muốn xem cô cứu thế nào. Phạm, cô đến dục thì tốt quá. Nếu cô đến muộn một bư, chúng ta đã bị thằng vô dụng, Trần Vũ gió 2 chết rồi. Yên tâm gì, có tôi ở đây, tôi nhất định sẽ đưa mọi người về nhà an toàn. Cơ trưởng hầu thu lai một phần cánh tàng. Thử khôi động lại. Hệ thống cáp nhiên liệu Z ống cơ bên phải. Cô làm vậy, chỉ giấy nhanh tốc độ vỡ NAT của máy bay thôi. Tôi lấy danh phận cơ trưởng ngằng kỳ, cu nhất của anh Hàng ra đốm bảo. Chỉ cần làm theo lời tôi nó là có thể đảm bảo không xảy ra sơ suất nào. Anh là cái thà gì? Mà roi ở đây roi tôi, mà đòi đây roi tôi, mà đòi ở đây roi tôi. Cơ trưởng Diệp, Boen. Máy bay hình như thực sự được kiểm soát giỏi. Phạm, trông cây hết cả cô gió. Cơ trưởng Diệp ngầu quá dũng, là bậc nữ lưu hào Kiet mà. Thấy chưa dây? Chính là uy quyền. Gấp gì chứ? Kịch hay vẫn còn ở phía sau. Bây giờ, hướng mũi máy bay về phạt phía sân bay Đài Khánh Tân, dung tốc độ và độ cao của máy bay lướt xuống là có thể hạ cánh an toàn 310. Lỗ 330, 250, 253, đang chuyển hướng máy bay 250, 253, 216. Chuyện gì vậy? Sao cần điều khiển không có phản ứng rồi? Là hệ thống điều khiển bị hỏng rồi. Chương này. Hệ thống Geo hành vi hỏng rồi. Sao có thể như vậy được? Không có gì là không thế. Vain. Thử khởi rộng hệ thống lái từ xa RPS. Đúng vậy, vẫn còn hệ thống lái từ xa RPS. Rồi. Anh Boe còn biết hệ thống RPS sao? Hệ thống RPS là công nghệ mới nhất do anh Hàng phát triển, thuộc về cơ mật cấp cao. Trên toàn cầu cung chỉ có 3 chiếc máy bay Duop trang bị hệ thống RPS. Sao anh Lai biết chiếc máy bay này chính là một trong số đó? Tôi đương nhiên biết rồi. Vì dây chính là hệ thống mà lúc trước, để bảo vệ Từ Vivi, tôi giá chi số tiền lon rể lắp đặt trên chuyến bay của cô ấy. Các người tò mò như vậy còn không mau cứu người gì?
Dinh nhát xác cho ho xạo. Lập tức kết nối với CZ-316 qua công lái từ xa nhanh. Rồi. Chỉ là nhất thời căng thẳng nên quên mất còn có chuyên lái từ xa này. Vội. Anh chẳng qua chỉ là lắm mom lại còn tưởng mình có tài xê Tanji ghê gom lắm sao. Vivi, mọi người yên tâm. Tôi nhất định sẽ đưa mọi người về nhà an toàn. Ôi, Ba trưởng, Diệp. Anh được. Anh Lượng, chúng ta được cứu rồi. không hổ là cơ trưởng DP, tình huống khẩn cấp như vay mà vẫn xoay chuyển được tình thế. Dùng vay, chúng tôi dèo tông CZ-316, không cứu ruột nữa rồi. Tình huống nguy hiểm hơn đô thế này, tôi dèo dã gặp qua. Chút van đê này chẳng là gì cả. Người nói không cứu dược là vi năng lúc của Han, là vi năng lúc của Han. Có Han mà thôi. Kéo cần diều khiến quá nhanh, góc nghiêng quá lon. Cứ tiếp tục như vậy, cánh phải máy bay sẽ gãy hoàn toàn. Đến lúc gió than tiên có dế nở, cũng không cứu được ho dầu. Anh Giang đây tôi làm việc gì? Tôi chỉ răng nhắc nho cô thôi, đừng quá nhạy cảm. Được rồi, tôi biết anh lái xe riêng rất cool. Nhưng đây là máy bay chua đến lượt một tên, giao đồ ăn hôi hám như anh Chi trò dâu. Thật quá đời. Phía trước là sân bay Đại Khánh rồi. Chúng ta vừa cứu rồi. Phàm cô giống là loi hai quá. Cảm ơn ơn cứu mạng của cơ trưởng Diệp. Yên tâm, hai người là cặp đôi tôi thì đây thuyên nhát. Tôi nhất dinh phải bảo vệ. Quả nhiên, đằng sau mỗi người phụ nữ lẽ ra có thể hạnh phúc, đều có một kẻ không mua Encota sống tốt, bản thân độc hại. Anh Giang nói gì vậy? Tôi nói, Vi của cô, sắp phải bên biệt, cô rồi. Vì chia tay nên khó chịu, bọn tôi đều hiểu được, nhưng cũng không đến em út ghi hận trong lòng. Roy nguyền rủa cả phi hành nhân đoàn chứ. Đúng vậy, máy bay ra on dinh rồi, chỉ cần có đen sân bay Đa Khánh sẽ nhanh chóng hạ cánh khăn cắp an toàn thôi. Dàn ông toài. Sam, tôi nói đúng. Trần Viu chính là do tôi. Vi à? Cô ngàn vạn lần không du, cho hắn ta cơ hội nữa. Nếu không hắn ta chắc chắn sẽ như miếng cao dán chó, gỡ thế nào cũng không ra. Đúng vậy Vivi, trước đây tôi đã bảo cô do, loại đàn ông kém chất lưu ong thế này căn bản là không dua dỡ mờ được. Giống. Anh Lượng phàm mọi người yên tâm. Lần này, tôi nhất dinh xe cùng tên liếm cao này, cắt rút sạch sẽ. Vi, cô cứ dễ bông dạo trong gì? Tôi cho dù có thích một con chó, cũng sẽ không thích cô nữ à. Nói thì hay lắm, bản tính liếm cau không dê được đâu. Vi có thể cho anh liếm 3 năm là. Mộ to tiên nhà anh bóc khổ ói xanh roi, đừng có ở dây được đăng chân lận đằng đầu. Cơ trưởng Diệp, Trần Vũ không phải người cô có thể bàn tán. Tôi khuyên cô nên tôn trọng chút. Trần Vũ chỉ là một tên phế vật, chủ quản Giang lại bênh Vi yêu cây hắn mù quáng như vậy. Lên nào. Hai người có gian tình. Trần Viu chỉ là một tên dung, quản lý Giang lại di bênh vực hắn một cách mù quáng như vậy. Lên nào, hai người có gian tỷ nhân. Thật hay giả vậy? Không thể nào. Thì ra là vậy. Tôi nói này quản lý Giang sao cô Lai Thiên Vi Chan thế? Hóa ra là mù roi muôn nhát lại đong rác mà Vi vứt gì sao? Quản lý Giang cô dừng trách. Tôi không nhắc nhở cô. Cái loại liếm cẩu như Trần Vay, cái loại liếm cẩu như Trần Ai, chơi đùa thì được nêu mà nghiêm túc. Cô sẽ thua thảm 2 giấy. Các ngươi nói hư du nói vu on. Các ngươi có biết chân thúc ra. Đừng nói nhảm với Ho nữa. Bọn Ho sắp phải trả giá rồi. Thôi Di không xong à, cứ ăn nói ngọng cuồng dây mãi. Tôi biết, các người chẳng qua chịu, muốn gây xu chú ý thôi. Hôm nay tôi sẽ nói thằng Dây, nếu tôi không the rể máy bay, hạ cánh an toàn, sẽ lập tức từ chức. Dược dây là lời cô nói giấy nhé. Trần Vũ anh đợi dãy cho tê. Rồi chúng ta bay qua thành phố phía trước, hạ cánh an toàn. Tôi sẽ tính so với anh sau. Du Kiến còn 5 phút nữa. Không có 5 phút đâu. Các người
Chỉ còn 5 giây thôi. 5, 4, 3, 2, 1. Chuyển. Anh Lượng. Thế này là sao? Pham, cánh phái của máy bay bị gãy rồi. Hoàn toàn mất kiểm soát rồi. Chúng ta phải làm sao giờ? Tôi cũng không biết phải làm sao nữa. Tôi chưa bao giờ gặp phải tình huống này. Pham chi có cô mới cứu được chặt chúng ta thôi. Cứ mạng giống vậy. Mau nghĩ cách gì? Tôi không muốn chết. Cảnh báo máy bay xe roi sau 30 giây. Pham, tôi không muốn chết. Cô chắc chắn có cách mà dùng không? Tình hình hiện tại, dù cơ trưởng có kinh nghiệm gấp trăm lần tôi cưng bo tay thôi. Tôi cũng không biết phà ta ải làm sao nữa. Xong rồi, diễn có chuẩn. Diệp con oi vây lan này, tiêu thật rồi. BOEING, dây là tai nạn lớn gió. Tình hình hiện tại, chỉ có co trưởng át chủ bà, đứng đầu bảng xếp hạng Sky toàn cầu, suốt bay 5 liên ra tay, may ra còn tia hy vọng. Vậy cô mau gì tìm anh hay gì? Bảo anh hãy đen cứu chúng ta. Không kít nữa rồi. Vivi cô còn gì muốn nói không? Mau nói gì cứu mạng. Tôi không muốn chết quân báo. Còn 5 giây nữa, máy bay sẽ roi. Cái gì? Cái gì? Trời ơi, sao lại thế này? Trời ơi. Chuyên này. Sao lại thế? Freak. Anh ta làm thế nào vậy? Trần Vi, rốt cuộc anh giá là MGHU. Không hiểu thì học hỏi gì? Đây là kiến thức trong sách không có đây gì đâu. Nhưng cũng không thể trong tình huống cánh phe ải gây mà máy bay vẫn giữ được thăng bằng chứ. Lê nào là Boeing nè. Cohen. Chỉ cần nướng theo hướng ngừng gió của mùa này nghiêng thân máy bay thì có thể bù đắp lại việc ảy cánh phai gây mất thăng bằng. Thì ra là vậy. Anh ta không phải là tên giao hàng sao? Sao lại biết kiến thức bay? Lai còn biết điều khiển máy bay nữa. Phàm, mình biết ngay mà câu nhất dinh sẽ cứu chú nàng ta. Ngại quá. Người cứu mấy người là Tô, ban thân của cô. Lúc nãy giá từ bỏ cô rồi. Cái gì? Điều này, sao có thể chứ? Sao có thể là An cứu chú ngang tôi? Nếu không tin, hãy hỏi cô ban thân của CO đi. Phàm, anh ta nói that không? Vua vừa không dúng vay. Vừa rồi dúng là không phá tôi diều khiên. Nhưng Nhung Trần chắc chắn là phin thao tá C vừa roi cua tôi. Nên anh ta mói làm ruột vay. Đừng có tự rát vàng lên mờ ạt mình nữa. Vừa roi suýt nữa thì tè ra quan. Anh Vivi, không phải cô nói bạn trai cô là người giao dê ăn sao? Sao anh ta lại biết lái máy bay? Tội. Tôi cũng không biết. Nhưng dù anh ta có cứu chúng ta, tôi cũng sẽ không làm hò A với anh ta đâu. Này, Chúng ta vẫn chua hạ cá nhưng an toàn dâu. Sống chết của chúng ta vẫn phải dựa vào anh ta đấy. Cô đừng kích động anh ta. Trần, biết. Anh làm vậy đều vì xóm đuổi kịp bước chân si ua tôi, nên mới di hóc lái máy bay. Làm tốt lắm. Đôi tôi hai cánh an toàn. Có thể nể mặt Di ăn anh một bữa. Có thể nể mặt Di ăn với anh một bữa. Tu, Vi, mặt mũi, cô tỷ, khi nào lại trở nên dài như vậy? Cô lấy dâu ra tu tin rằng tôi còn muốn đi ăn vợ cô. Trước đây dù tôi có bướng binh thế nào, anh cũng đều nhường nhìn tôi. Hơn nữa, nếu không phải vì tôi, sao anh lại di hóc kỹ thuật tờ lái máy bay chứ? Tôi trước đây, sao lại thích loài phụ nữ như vậy? Ngay quá. Không rồi. Đàn ông mà rêu cần thể diện. Cô lùi một bước nữa là căn câu ngay. Thế này Di, đôi tôi hai cánh an toàn. Tôi sẽ quay lại với anh. Tôi sẽ quay lại. Tôi biết ngay mà tên liếm cấu này rất dễ bị lua. Đôi chúng ta hạ cánh an toàn thì giá văng hắn ta ra. Tên he thì vẫn mãi là tên he. Cô nói thật chứ? Hóa ra Trần Vũ Dến, anh hát àng làm quản lý, cũng chỉ để tiếp tục làm ly ém cau cho từ vi vị thôi. Sao nào? Nghe những lời tôi nói rung động roi phải không? Những gì em nói đều là thật. Em roi với anh, vẫn còn tình cảm. Vậy cô và Hào Lung là gì? Con người mà, khó tránh khỏi lúc cô đơn. Chỉ là vui chơi qua đường thôi. Vui chơi qua đường? Đến mức nhập tâm như vợ sao? Còn làm ở bất cứ đâu nữa chú? Rốt cuộc, anh muốn gì?
Xin lỗi em sai rồi. Sau này em sẽ không ngỏ ái tình nữa. Cô nói gì? Cơ ao, air, dos một. Tôi nghe không rõ. SIAX. Tôi nghe không rõ. Em nói, sau này em sẽ không ngưng ngoại tình nữa. Em nói, sau này em sẽ không ngưng ngoại tình nữa. Xin lỗi nhé. Tôi vừa mới băm nút phát thanh. Bây giờ, toàn bộ người của hãng hàng không đều biết hai người đã làm những gì rồi. Tranview anh. Nếu tình cô thành ý như vậy, tôi cũng nói ro luôn nhé. Coi như anh biết điều. Người phụ nữ như cô căn bản không xứng với Tê. Người phụ nữ như cô hoàn toàn không xung với tôi. Quay lại bên tôi. Rồi, tiếp sau gì? Anh nói gì cơ? Tranview. Tranview, có phải tôi ném mặt anh qua roi không? Anh cứu tôi chẳng phải vì muốn quay lại voi tôi sao? Người tôi cứu những hành khách vô tội trên máy bay. Tôi ra tay là vì hoi trổ. Không dám để tôi cứu. Này, Đừng kích động anh ta. Anh ta nói gì kệ gì. Chua, có người đàn ông nào đối xử với tôi như vậy, dám làm tôi bẽ mặt trước đám rông. Tranvu, Tôi sẽ không tha cho anh đâu. Tranvu. Cho dù ăn han may giúp máy bay không bị rơi, nhưng với động cơ máy bay hiên tai, căn bản không thể bay toái. Sân bay cách dây 30 dặm. vậy thì sao? Ai nói tôi sẽ ha? Cánh ở. Lê nào muốn tìm một bãi rớt trong ha cánh khan, cáp sao? Boeing, Tôi rất Boeing. nghèo, khu vực trong gió, trong vòng bán kính 100 km. Ngoài sân bay, đai khánh căn bán không có, bãi đáp trong nào phù hóp để ha cánh khẩn cấp. Dừng dùng năng lúc nong can của cô nghi ngờ chuyên môn của tôi. Cho xem. Rust Whitecast High. Khoan dạ dày. Dây không phải hướng di sân bay Đại Khánh. Chuẩn. Rốt cuộc anh muốn đưa chúng tôi đi đâu? Tran view anh, có biết bản thân mình anh Giang làm gì không? Dung nhiên biết. Đây là hướng đi Hải Thành. Hải Thành là thành phố có mật độ xây dựng dày đặc nhất, giấy sân bay gan nhất cũng ở ngoại ổ, hoàn toàn không thể tỏi ria ực đầu ực dâu. Dung lai mau. Nếu máy bay Royal Hải Thà Nhân thì sẽ là một thảm hoa đã. Trent, họ nói rúng gió. Sao có thể đến Hải Thành được? Một khi xảy ra nguy hiểm sẽ gây ra thương vong lớn hơn giấy. Tôi đã nói rồi, sẽ không một ai phải chết cả. Vâng hổ. Nhiên liệu và rộng lực hiện ở tai chỉ đủ cho máy bay bay thêm 5 km nữa Hải Thành. Là Liaison duy nhất. Lần này thế này thì phải làm sao? Còn một cách nữa. Gì cơ? Bên cạnh Hải Thành có một vùng biển. Chúng ta có thể ha cánh khan cáp xung biển, dùng bãi đát trong canh bê ái biên làm bãi ha cánh khan cấp. Thế này có ruột không? Không còn cách nào khác đâu. Hải Thành không có bãi ha cánh khẩn cấp phù hợp. Nếu hạ cánh o gió chúng ta thực sự tiêu đời. Ha cánh khẩn cấp xuống biên. Vẫn còn một tia hy vọng. Dung có nói xuống nữa Lost. Trên bờ biển, hoàn toàn không có cho em nào có thể đậu được. Diệm, hạ cánh cung, hạ cánh khẩn cấp ép buộc. Chỉ khiến tất cả mọi người chôn cùng anh thôi. Thế còn tốt hơn là anh hạ cánh ở Hải Thành. Anh Lựa, em tin anh. 838.838. Đài kiểm soát. Xin dành lai quyền kiểm soát máy bay. Đúng vậy. Bay ra biển là lua tròn duy nhất lúc ngoài. Yêu cầu thất bại. Hiện tại quyền kiểm soát đã bị khóa. Hà gì cơ? Trần View đã khóa quyền kiểm soát máy bay rồi. Do vô dung. Câu mau ra. Giao quyền kiểm soát cho hai kẻ nửa mùa trên máy bay gió. Tôi bỏ gì? Cậu chỉ là nhân viên mặt đát. Câu lay quyền gì mà, chỉ tay 5 ngón với ho. Dua vào kinh nghiệm bay, nhiều năm của tôi, ha cánh khẩn cấp xung biên là lua tròn. Duy nhất có cơ hội sống sót hiện nay. Dũng dò, câu còn không mau tránh ra, đáng ghét không kíp nữa. Roi bão về bão mau, lôi han ra ngoài cho tê. Đừng chạm vào tôi. Trần Vũ Trần, câu diên roi sao? Cậu muôn hay chết vì sao? Cái muôn hay chết cô, ấy là anh. Tôi. Bây giờ là thời khắc quan trọng. Chỉ cần góc độ máy bay lết đi một chút. Ồ, là có thể roi bát cứ lúc nào. Trần Vũ, cô có biết hậu quả của VX này là gì không? Hàng ngàn hàng vạn người IZ Hải Thành Rều sẽ vì quét dinh của cơ ao mà bị liên lụy. Dạ nói rồi. Sẽ cho máy bay ha cá nhưng an toàn. John View, nhân lúc máy bay còn rộn nhau lúc mau lái khỏi Hải Thành Di. Như vậy, dù có xảy ra sự, cũng sẽ không gây ra thương vong lớn hơn. Đúng gió. Tin tôi gì? Cứu màng, tôi không muốn chết. Tôi không muốn chết dâu Trần. Tôi làm ma cũng không tha cho câu dâu.
USD out, Xbox USD out, USD out, USD out. Cứu mạng, cứu mạng. Ây, Thành công rồi. Sao? Có thể như vậy. Cô ta lai coi sân thể giúp trường học, làm đường băng, máy bay vậy mà. Dung lại vung vàng roi. Dad không thể tin nói lại thật sự thành công rồi. Thông qua đường chạy của A khuôn viên trường, Thúc Hiên ha cánh khẩn CAP, quá tải 3 roi nhung, sao cậu ta biết đó có trường học chứ? Trường cũ của tôi đương nhiên biết vị trí cụ thể. Hóa ra chỉ là chó ngáp bê phật, ai ruồi. Máy bay suýt chút nữa là chay ra khỏi sân thể, rủi ro. Dây không phôi biết chút, phương hướng đơn giản là làm được đâu. Dũng vây sân thể dục trường học Cane bàn không du. Chiều dài Dung để hạ cá nhân khẩn cấp. Tên này chỉ là một kẻ giao đồ ăn. Rốt cuộc là làm dược bằng cách nào? Ê, Vivi, nghe thầy xin trà. Lên nào Vivi, giá đen. chắc là sợ ngất. Đi roi. Tôi đã nói rồi, tôi sẽ rua máy bay ha cánh an toàn. Đây là lời hứa của tôi, dành cho những hành khá chất vo tỏi. Dợi đã. Sao cô biết trong trường không có ai? Nếu như gây ra thương vong cho người tòi, trách nhiệm này cậu gánh vác nói không? Động não chút di nghi cho kỹ xem. Bây giờ là tháng mấy? Là tháng 7. Học sinh ra nghỉ hè. Trên sân trường không có ai. Không sai. Là một cơ trưởng đủ tư cách, không chỉ phải nắm vững kiến thức bay, mà còn phải chuẩn bị kỹ ưỡng cho mọi tin hoang bất ngờ. Phải học cách giữ bình ti nhìn trong mọi hoàn cảnh. Đây là tố chất cơ bản nhất của một co trưởng đủ túc ách. Câu. Còn một chặng đường dài phải gì? Tên nhóc này rốt cuộc là ai vậy? Còn đỉnh hơn cả cơ trưởng à? Át chủ bạn. Đương nhiên rồi. Trần Vũ anh ấy là thôi bỏ gì. Trần Vũ nói không muốn để bất cứ ai biết thân phân cơ ua anh hay. Vẫn nên giữ bí mật thì hơn. Anh ấy là nhân viên mặt đất xuất xô xê nhất của anh Hàng. Anh ta rốt cuộc là người thế nào? Anh Lượng, chúng ta chưa chết, chắc chắn là Phạm Phạm đã cứu chúng ta. Tốt quá rồi. May mà có cơ trưởng Diệp. Chúng ta đã cứu rồi Dũng rồi. Hành khách trong khoang. Chuyện gì vậy? Chuyện này là sao dây? Mọi người yên tâm, máy bay đã hạ cánh an toàn. Mọi người hãy kiểm tra cho nhau, nhất là người già và trẻ em, xem có ai bị thương không ngưng. Này chính là cơ trưởng của A chúng tôi. Tôi. Mọi người bình tĩnh giá. Tôi là cơ trưởng của chuyến bay này. Tôi tên Hầu Lượng, có chuyện gì cứ nói với tôi, cứ nói cứ nhắm vào tôi. Cảm ơn cơ trưởng Hầu đã cứu mạng. Come on, cảm ơn. Cảm ơn cơ trưởng Hầu nào. Dâng lên gì? Mọi người nói quá rồi. Bảo vệ an toàn cho các hành khách là sứ mệnh cao cả nhất của nhân viên phi hành dễ oàn chúng tôi. Đúng vậy. Nhưng mà không phải nhân viên phi hành đoàn nào cũng có trách nhiệm như cơ trưởng Hầu. Nếu không dã nông xảy ra nguy hiểm như hôm nay. Ngài là sao? Ý của cô là sao? Lẽ nào suýt xảy ra tai nạn hàng không lần này không phải ngẫu nhiên do yếu tố con người? Đúng vậy, dầu xó gây tội á. Là một kiểm soát viên kho ngờ lưu tên Trần Vũ. Tràn Vũ. Đúng vậy, chính vì anh ta không mà ngang mạng người, nhiều lần ra chỉ thi sai lạ mà, moi dẫn đến máy bay dần mất kiểm soát, suýt thi roi xuống. Anh ta dâu có liên quan gì đến chúng tôi? Rua vào dâu mà anh ta làm mờ vậy. Đúng vậy. Dùng vậy. Thành thật mà nói, chuyện này trách tôi. Trần Vũ anh ta là bạn trai cu cô tê, chính vì tôi muốn chia tay anh ta, nên anh ta muốn nhân cơ hội này hủy hoại tội. Tên này giống là không pê. À anh ơi. Chỉ vì không chịu được viện xe chia tay mà muốn dùng hơn trăm mạng người chúng tôi để cho thủ cô sao? Loại người này nên bị tử hình. Sự lai cũng chỉ gây hại cho xã hội. Dũng tử hình.
Này Vi làm sao đây? Anh Luận. Phải nhân cơ hội dư luận an này. Huy hoai hoàn toàn Chan để công chúng không còn tin loi anh ta nói nữa. Nếu không, nếu anh ta tung video trong khoang máy bay ra, chúng ta sẽ xong rồi. Chúng. Em nói đúng. Mọi người yên tâm. Tôi và cơ trưởng Hầu bây giờ sẽ dẫn mọi người dị tìm. Trần Nhất Dinh phải dòi lại cô ngờ bằng cho mọi người tên sát nhân này. Thân bai danh liệt. Boeing. Trần Viu, anh xem nhanh gì? Thân bai danh liệt từ Vi và Hầu Lượng. Hai kẻ vô ơn này, kiểu mạng ho đã đành. Vậy mà họ lại cắn ngược la ai? Bon ho muôn huy hoai anh gió. Đúng vậy. Cô bạn gái cũ này của tôi. Thật là độc ác. Tội. Có cần tôi mời chủ tịch Hồ Dích Thân ra mặt để thanh minh cho anh không? Không cần. Tôi tu giải quyết. Giúp tôi to chức một cuộc họp báo. Nếu đôi cha nam tiên nữ nợ ấy không biết hoi cải, vậy tôi sẽ cho ho van kiếp, bát phục xoành. Được rồi. Lai có thể vì lợi ích cá nhân mà làm ra chuyên này. Ây, họ rén roi, nhanh. Rén roi, nhanh lên. Anh chính là Trần. Nghe nói chính vì anh suýt chút nữa gây ra tai nạn hàng không nghiêm bên trong. Anh không dinh giải thích sao? Để trả thù bạn gái cũ mà suýt chút nữa lấy đi hơn 100 mạng người. Lương tâm anh không thấy ý cắn rút sao? Nói gì? Dùng đây. Phải rõ, có phải anh chột ra roi khư ông? Phóng viên tin tức mà cũ, giống như các người, nghe gió tưởng mưa, thì làm gì có xu thật nữa. Những điều các người nói có bằng chứng không? Bồ, anh. Tất nhiên là có. Chúng tôi đều có tờ. Làm chung. In. Chan View. Sự việc đã đến nước này. Anh vẫn không chịu thừa nhận tội ác của mình sao? Anh cầu xin tôi quay lại khơ. Ông thành liên muôn huy hoài tôi. Hôm nay tôi sẽ đứng trước mặt tất cả mọi người để tố cá. Anh bị tình nghi có ý phạm tội. Tôi có ý phạm tội. Đúng vậy. Anh ác ý, đưa ra chỉ thị sai, ép cơ trưởng Hầu đua máy y bay lên cao vượt qua độ cao và vận hành bình thường, mới dẫn đến việc cánh phi ải máy bay bị gãy, suýt chút nữa là máy bay rơi người chết. Anh đem hàng trăm hành khách ra làm trò rua, đây không phải là có ý pha am tôi thì là gì? Chúng tôi đều có thể làm chúng. Chính là anh ta. Suýt chút nữa hại chết chị chúng tôi. Can bã, suýt chút nữa hại chết tất cả chúng tôi rồi. Loại người như anh Nên ngoi tù mót gông. Từ Vi, cô nói, hư du nói vuông, nếu các người không rua máy bay lên độ cao chỉ đinh gió, vượt qua vùng nhiễu động gió, thì bây giờ các ngươi đã thành những mảnh xác vụn roi, còn có thể dính dây chỉ chơi ích Chan Vu sao? Còn nữa, động cơ bên phải máy bay đã có vấn đề từ lâu. Trước khi cất cánh tôi đã nhắc nhò các người. Không tin, camera giám sát của ISC, trung tâm chỉ huy có thể làm chứng. Đừng hòng đổ lỗi cho tôi, đừng do lo cho tôi. Hoàn chỉnh. Anh bớt nói, Hô nói vợ nổ dây gì trước khi máy bay cất cá nhân. Bộ phận bảo trì đã kiểm tra rồi, căn bản là không có van dê gì. Một người giao hàng, chuyên sang lam, kiểm át viên không lưu như anh, không có kinh. Bớt nói, nghiêm bà Ochi nào lai chuyên nghiệp hơn cả bộ phận báo. Chỉ sao? Đúng vậy, tôi và phó cơ trưởng tự làm việc với nhau bao nhiêu lan. Rêu rát tốt, sao anh vừa đến máy bay lai say ra chuyên chú? Tôi nói rốt cuộc, các người có não không vì ai. Nếu là tôi, có ý rộng tay rộng chân, muốn hủy hoại các người, thì tại sao ngay từ dậu tôi con nhắc nho các ngu ơi, lập tức ngung bay và quay lai chứ? Chẳng phải, anh muốn là mầm mấu trước mặt tôi, để diễn một màn. Anh hùng cứu mi nhân ní u kéo tôi sao? Đúng. Không sai, phó cơ trưởng, từ chính là nhìn theo bản chất nam hiêm của anh. Mói kiên quyết chia tay anh. Chia tay với tôi không phải y vì anh sao? Boeing Trend Trần Vư anh bót dánh trong làng di hòng che dây tòi ác của mình. Đúng vậy, anh Hàng có quy dinh giặc biết, nghiêm cấm yêu dương NG công sô cơ trưởng Hầu và phó cơ trưởng. Từ sao có thể biết luật mà vẫn phạm luật chú? Đúng vậy. Chuyên tự hủy hoại tiền dây này, họ không thể nào làm dư. Vậy sao? Nếu họ không những làm, mà còn là lén lút ngoài ti nhưng thì sao? Ha lén lút ngoài tình. Thế này là ý gì? Chuyện này là sao? Tôi có một doan video vụ ngờ. Trộm. Tôi có một doan video vụ ngờ. Trộm. AENDOL. Xảy ra ngay trong bông lái của CZBA 116. Mọi người xem xong sẽ biết. Hung thủ suýt nữa gây ra tham hoa hàng không này. Rốt cuộc là ai? Trần Vư anh muốn làm gì? Boeing Way. Video ngoài tình lê nào? Cơ trung Hầu và phó cơ trưởng. Từ giã lo là nhiệm vụ. Làm chuyên đó trong buồng lái. Trần Vư. Anh dung hòng ham hai tôi Boeing. Sao nào? Quăng lên roi tiêu hủy chứng cứ thế dạng. Vội vàng. Trần Vư anh bót lẫy video. Rót hòng bia. Chuyên ở dây gì? Không phải chứ. Cô còn chua xem giá biết video trong này là giá roi sao? Có người có tất giác mình roi. Cô yên tâm, camera anh giã camera ăn ra nhờ người xóa roi USB em ném là bằng chứng duy nhất. Muôn vác trần chúng ta không có cửa dầu. Chan Vư, anh là đàn ông kiểu gì vậy? Chẳng phải anh ghen tị? Cơ trưởng, Hầu xuất sắc trơn.
Anh nên mới tìm mọi cách bôi nhọ chúng tôi dễ do tội re đổ tội cho chúng tôi sao? Anh ngay cả chia tay OJ cũng không dám nhận. Anh càng bám giết không buông phó co trưởng, tự càng coi thường anh thôi. Ai bảo tôi không chia tay? Tôi còn chuẩn bị cho cô một món quà chia tay. Cô xem có thích không? Thế nào? Mắt do vậy. Anh so với thằng bạn trai Dung kia cua em giỏi hơn nhiều chứ. Ghét ghê. Tên vô dung gió sao có thể so với anh chứ? Dây, tình hình gì thế này? Vãi thất. Manh báo quá, Lan đầu tiên thấy, làm chuyện này Strand, H, Nhân, trong buồng lái. Chứ còn gì nữa. Mau quay lại gì. Ngày mai, chắc chắn lên trang nhất. Nhanh lên. Không phải. Trần Vũ mau dừng lại đừng phát nữa. Dù sao thì tiền của anh ấy, em cũng ngơ bòn rút gan hết rồi. Hôm nay bay xong chuyện này, em sẽ chia tay anh ấy. Ngoan làm. Lát nữa chúng ta lên độ cao 10.000 mét. Lai làm thêm Lan nữa. Em không được từ chối anh nữa đâu đấy. Tôi đã dập nát USB rồi mà sao anh Hivan còn video? Chính là đe phỏng. Cô tiêu hủy chứng cứ. Tôi giã tai video lên đám mây từ xóm roi. Mọi người, đung tin là giả đấy, là anh ấy làm giả. Có phải làm giả hay không? Tìm cơ quan chuyên môn kiểm tra là biết ngay. Không được. Trước đây tôi làm hậu kỳ video này không rong giả. Nói vậy là chúng ta trách nhầm Trần Vũ Roy, người khiến máy bay gap nguy hiểm. Gap nguy hiểm là hai người. Buồng lái là nơi, khu vực, nhạy cảm quan, trong nhát trên máy bay. Hai người vì tìm kiếm sự kích thích mà lo là nhiệm vụ, không những phốt an toàn hàng không, còn dọc doán co chấp, không nghe chỉ huy, mới suýt khiến máy bay gap nạn. Anh, mọi người đừng để bị lừa. Người phớt an toàn hàng không không phải Vivi, mà là anh, Tran Vu. Phàm cuối cùng câu cũng dến roi cậu nhất dinh phải làm chủ cho tôi giấy. Yên tâm gì Vivi bao luôn. Xin hỏi cơ trưởng, Diệp, hai người ho làm bay trong buông lái. Rua vào đâu mà cô nói? Tôi coi thường an toàn hàng không. Dung vây, rõ ràng là hai người họ bận rộn yêu Dung vụng trộm P, đan dến sơ suất công việc. Liên quan gì đến Tran Vu chưa Vivi và cơ trưởng hầu tình trạng ý thiếp. Tôi ra xóm nhìn ra roi là Trần Vũ chiếm chỗ mà không chịu nhường. Hô, nghe nữa, tình cảm làm gì có chuyện, ai đến trước ai đến sau, chân ái là trên hết ruột không? Logic của cô đỉnh đấy. Hy vọng có ngày nào đó, khi cô bị đàn ông cắm sực, cũng có thế, nói ra những lời này. Anh. Được thôi. Cho dù Vivi và cơ trưởng hầu tình trong nhu dã mát ngoài còn e trong buông lái, nhưng đó cùng lắm chỉ là vi phạm quy dinh, không tính là vi phạm pháp luật. Người thực sự vi phạm pháp luật là người coi thường an toàn hàng không, là anh Trần Vu. Là anh chỉ huy máy bay bừa bãi, mới dẫn dến, động cơ bên phải, no tung và đứt gãy. Rua vào đâu mà cô nói tôi chỉ huy bừa bãi? Bôi vì anh căn bản là không có giấy phép kiểm soát viên không lưu. Làm việc không có giấy phép, không phải chỉ huy S bừa bãi thì là gì? Roy A không có giấy phép mà dám chỉ huy máy bay. Chuyện này cung quá coi thường Roy. Diều này quả thúc là không coi mạng người ra gì mà. Tôi thua nhận. Tôi và Vivi trong van đề cá nhân có cách làm không thỏa dáng. Nhưng khi Nasam chúng tôi làm việc rất cẩn thận tỉ mỉ. Tôi chính là bị ép phải nghe sự chỉ huy của anh máy bay Moibot dầu sáy ra truyền. Dùng vậy, anh không có bằng cấp mà chỉ huy lung tuner, mà chỉ huy lung tung, vi phạm nghiêm trong luật an toàn công cộng. Tôi đề nghị chúng ta bây giờ hãy bót hắn lại đưa vào đồn. Đúng, đưa vào đồn. Để hắn tự kiểm điểm bản thân. Đưa vào đồn. Được rồi. Tôi thừa nhan, tôi thực sự không có bằng kiểm soát viên không lưu, nhưng không có nghĩa là tôi không có khả năng chỉ huy Boeing. Mọi người mau nhìn xem, chứng minh hắn xạ, nững, chay, pasa, đã thừa nhân rồi. Không có bằng cấp thì không phải là kiểm soát viên không lưu dù tiêu chuẩn. Mọi người mau bắt kẻ đầu xó này lai. Từ dạ. Boeing. Cho dù anh hay không có bằng cấp thì anh ấy cũng đã cứu mạng của các người, là ân nhân cứu mạng Boeing. Các người không thể bót anh ấy. Không phải ân nhân cứu mạng của chúng tôi. Không phải là cơ trưởng hầu sao? Ngay quá. Từ Vivi và cơ trưởng hầu ở trên máy bay chuốc khi sắp roi đã sợ hãi đến mức cả hai đều ngất siêu. Anh nói láo. Bueno. Chúng tôi là vì va chạm nên moi ngắt gì. Dung. Hơn nữa anh là loài Iota Lupsilonai, ân nhân cứu mạng gì chứ. Rosang là phàm du phi hành đoàn của chúng tôi. Tất cả nhân viên hạ cánh an toàn có được không Dũng không phàm. Cơ trưởng Diệp ở thời khắc cuối cùng cũng giống như các người đã từ bỏ thao tác rồi, là Trần Vu lâm nguy, không so lái máy bay hạ cánh an toàn.
Chúng tôi toàn bộ trung tâm chỉ huy các đồng nghiệp đều có thể làm chứng. Cái gì? Là anh dã cu tôi. 108 đênh Boeing. Cô đừng có nghĩ nhiều. Người tôi muốn cứu là toàn bộ phi hành đoàn và hành khách. Thật sự không hề muốn cứu cô. Anh Trần Vư, anh đừng có đắc ý. Tôi chỉ là lúc đó nhát thời căng thang thôi. Hơn nữa cho dù không có anh roi máy bay, khác cũng ASS có T2 cánh hoàn toàn. Đúng vậy. Nhờ có thao tác trước đó của cơ trưởng Diệp Dã, làm chậm Patan sai vụ nổ, động cơ máy bay nêu không thi làm gì đen lượt. Anh lợi dụng sơ hở để thể hiện chứ. Nói không sai. Hơn nữa, chuyên nào ra chuyên gió, không có giấy phép kiểm soát viên không lưu mà Dã tuy chỉ huy, anh vẫn phải chịu sự trừng phạt, vò me của pháp luật. Nếu như nói tôi có bằng cơ trưởng thì sao? Không phải nếu anh có bằng cơ trưởng thì đúng là có thể làm việc trực tiếp miễn bài kiểm tra không lưu. Sao có, thầy Chu? Sao anh có dê có bằng cơ trưởng được? Lai còn là cua hàng không quốc tế, cơ trưởng áp chủ bài, cấp 5M. Tran bằng này của anh lấy ở đâu ra? Tên và ảnh cua tôi còn có con dao của anh hàng o trên gió. Cô nói xem là ở đâu ra? Chiều này không thể nào tôi làm việc vất vơ suốt 7 năm. Moi khó khăn lắm từ cơ phó lên làm cơ trưởng, anh dựa vào anh mà cũng xứng sao? Trần View bây giờ anh còn dám lấy bằng giả ra để lừa người. Gan anh sinh ngày càng lon roi đầy. Người to gan tôi thấy là cô giấy. Xếp họ, giúp anh. Boeing. Boeing sao ngài, lai diễn dây. Boeing. Boeing, dây đỉnh. Sếp hồ ngài tuyết roi rừng để Trần Vũ lửa. Trước đây anh ấy chỉ là một kẻ vô công dỗi nghề, kẻ liếm cầu. Làm sao có thể là Boeing, cơ trưởng áp chủ bài cấp 5S được chứ? Cái bằng gió, chắc chắn là anh ấy làm giả, Boeing. Đúng vậy. Trần Vũ làm giả giấy tờ, làm việc không có bằng xe áp thao tác sai quy dinh. Từng chuyên này, chuyên não không rủ để anh ngoi tù chứ, sếp hồ. Phó với loại người này, ngài tuyết roi rừng nung tay. Dung vậy, tôi đề nghị lập tức sa thải anh Hãy, rồi giao cho cục cảnh sát. Các người nói không sai, nên sa thải, rồi ăn cơm tù. Trần, View, anh nghe thấy, roi, Chu, anh chết, chắc roi, lua rực một thời, Chu không lua rực một đời. Anh cứ đợi ngoi tù gì? Người đâu? Đem 3 người bon ho sa thải hết. Không phải chứ, sếp hồ ngài nham roi phải không? Tôi liên tiếp 7 năm, là cơ trưởng có không thành tích dung dầu giấy. Diệp Tư Phạm, cô bao che cho đồng nghiệp Phạm. Lúc máy bay gặp nguy hiểm, lại lui bước Boeing. Co chấp bảo thủ, không nghe khuyên can, khiến máy bay suýt chút nữa tan tành. Theo quy định của công ty, cô bị sa thải. Sếp hồ, tôi xin ngài cho tôi một cơ hội nữa. Còn 2 người các cậu dám o trong buông lái, làm loan quan hệ nam nữ phinh bo qua an toàn hàng không, làm ton 2 danh dự công ty, không nghe chỉ huy, có ý làm vua, cố ý làm vua. Các người cũng cùng nhau bị sa thải. Dù bọn họ gì hết gì. Sếp hồ nhưng mà, sếp hồ sen. Sếp hồ. Nhìn xem, thật là đáng đời. Thua quý hành khách. Su-co-lan này mang đến cho mọi người tổn thất kinh tế anh hàng. Sẽ bồi thường gấp đôi, tai dây tôi chân thành. Xin lỗi mọi người. Ruột được. Còn một điểm cần làm do. Chan là công thần lon nhất của sự cố lần này. Là anh ấy cứu tất cả mọi người, cũng tránh được thám hoa hàng không này. Cũng loi hay quá gì. Nói như vậy, Trần Vũ thực sự là cơ trưởng át chủ, bài danh bất hư truyền. Không sai. Không chỉ vậy, Chan Vu còn là của anh hàng, được rồi. Khó khăn lắm, mới qua ruột 2 năm. Yên bình. Tôi không muốn bị fan hâm mộ paparazzi bám theo nữa. Xin, là chúng tôi đã tin lầm sự xúi dục ác ý của từ Vivi và hầu lượng Hiêu Lam anh roi. Boeing. Không sao, người nên nói xin Boeing là chúng tôi.
quất màu. Phạm, anh lượng tiếp theo chúng ta phải làm sao dây? Chúng ta bi anh hàng ruôi ra như vậy rồi ra như vậy, càng anh đều biết rồi. Sẽ không còn chỗ dung thân cho chúng ta nữa. Đừng vội. Để xem trước. Chan rốt cuộc có lai lịch gì? Đúng vậy. Trần Vũ, mày gợi gió cho tao. Dừng để tao nắm được top của mày. Xin lỗi. Vertu là thương hiệu diên thoai cao cấp toàn cầu. John cao cap nhé. Thậm chí bán đen vài tỷ một chiếc. Anh chắc chứ? So với giá cả, anh coi trọng hiệu năng hơn. Hơn nữa, em thấy anh thiếu tiền sao? Người thừa kế duy nhất của anh Hàng. Không thiếu. Thua anh dây về từ có đờ không có diện thoại anh muốn mua về từ. Giá cửa rẻ trái, có các loại máy rẻ tiền. Anh cứ tự nhiên. Cô là người lịch su nhất trong số những kẻ hom hình. Tôi nhân viên khác, Vertu. Anh về tu nhân viên khác cho anh mua nồi chắc về tu thì anh có thể. Không thử sao? Cô biết Vertu. Nghị trương, Vertu để tôi. Thưa anh Hàng có sẵn trong cửa hàng chỉ có dòng Baroque này. Giá bán là 298.000 ERT. Nếu anh cần mau giặt, làm cần liên hệ cửa hàng chính rẻ Henley hàng. Vậy giặt làm từ trụ sở chính khoáng bao lâu? Nhanh thi 3 ngày châm thi mót toàn Vertu. Thế này gì? Lấy cho tôi một chiếc dòng Baroque. Trước tôi dùng tam, sau đó giặt cho tôi một chiếc mẫu đặt làm từ trụ sở chính ERTU. Mua 2 chiếc vây tôi có thể giảm giá cho anh. Không cần coi như tiền boa cho cô. Trời à, người đàn ông nhiều tiền thơ này thật sự quá hào phóng. Quan dã. Các cô, đừng để tên nghèo kết xác này lừa. Anh có bao nhiêu tiền? Tôi là bạn gái cũ của anh. Còn không biết sao. Tiền của anh bị tôi vét sạch từ lâu rồi. Còn diến dây ra về đây ra. Thôi bỏ gì. Tôi lật bài ở đây. Tôi thiếu mọi thứ. Chỉ không thiếu tiền. Anh bi bênh. Cô gái, Vertu. có dừng rể anh ấy lừa Vertu. Nhìn bộ dạng nghèo hèn của anh ấy kia. Làm gì giống người có khả năng mua. Vertu England. Vertu, bất kể anh ấy có mua được hay không, anh ấy đều là khách hàng của tôi. Vertu, anh may mắn thật giấy. Tôi vừa kiểm tra kho Eratu, có một chiếc rắn ho, mang phiên bon giói han. Vertu, 1 tiếng nữa là có hàng. Vertu. Vậy lấy nó gì? Không đợi tôi giói thiêu thêm sao? Vertu chọn luôn rồi à? Đồ nhà quê. Anh tưởng đi chợ mua rau chắc. Giá cũng không thèm hỏi. Rắn ho mang phiên bản giói han 10 chiếc trên toàn cầu, giá ít nhất 2 tỷ. Đủ để anh nhìn ăn nhìn uống cả đời giấy. Giá cả không thành ven rể. Tôi nói anh rốt cuộc giá uống bao nhiêu vậy? Nếu anh ăn chút moi nhắm cũng không đến mức say thành ra thế này chứ. Lại giả vờ trước mặt tôi. Xem ra anh vẫn chưa từ bỏ ý định nhi. Còn muốn cầu xin tôi quay lại. Có phải cô hay ảo tưởng không? Nghĩ rằng người đàn ông nào cũng thích cô, đều muốn làm chó liếm của cô. Anh Trần view được. Anh giỏi lắm. Hôm nay tôi nói cho anh biết. Nếu anh muốn nói chiếc diên thoai này, nếu tôi sẽ ăn luôn cái bàn này. Vì dến lúc gió to sẽ ăn cùng câu. Ăn cái quay, ruột tê. Nhó lời húa của các người đấy. Thưa anh, vậy chúng ta thanh toán tiền cốc truck nha. Không vấn đề gì. Cho tiền gì? Còn đợi gì nữa? Chúng tôi đoán không sai chứ. Anh chắc không phải là không mang thẻ ngân hàng giấy chứ? Tôi đúng là không mang thẻ thật. Cho anh mượn diên thoai của em. Trong diên thoai của em không có 2 tỷ để cho anh muôn dâu. Nghĩ gì vậy? Anh chỉ gói một cuộc diên thoai thôi. Không có tiền thì nói là không có tiền, bà đây ra về gì chú. Cô xem tôi dã nói gì nào. Làm nghề sale cao cấp như chúng ta thì phải học cách nhìn người vơ tu. Đừng có tốn thời gian vào loại nghèo kiết xác này. Các cô phải trông chung anh ấy cho kỹ. Tuyệt đôi rừng rế anh ấy chay mát. Đừng bận tâm nữa.
Mau đi mua chai nước suối gì. Nếu không lát nữa nhai khan. Cái bà này, can thân nghen. Chết đây. Thư ký Lâm, tôi Giang quay, Virtu Kinh Bắc. Qua dây một chuyến. Mang theo một tam thẻ ngân hàng của tôi. Chính là tam thẻ trong ngăn kéo gió. Mang thẻ ngân hàng đen cho tôi. Nói như thật vậy. Anh có thể có máy rồng chứ? Đúng vậy. Cái túi này sắc bong, còn sạch hơn cả mặt nữa. Còn giả vờ nữa. Tam thẻ 200 tỷ đó là được. 200 tỷ. Xin lỗi nhé. Ra ngoài voi quá. Không mang ví. Đừng ngân hàng 200 triệu, lát nữa đưa cho em. Rồi. Còn thẻ ngân hàng 200 triệu số dư nữa chứ. Sao anh không nói 1 tỷ gì? Ngồi anh em. Nói về rộ mặt dày, tôi không né ai cả. Chỉ nể mỗi anh thôi. Của anh Hàng, không biết anh dùng thủ doan gì. Giả mạo cơ trưởng anh hùng. Ở hàng cao cấp này, anh lai giả mau dai ra. Sau Hà Vivi ở đâu, thì anh diễn ở đó. Theo tôi thay anh ta chính là Joy với Vivi của chúng ta vẫn chua từ bo ý dinh. Chẳng Bill, giữa tôi và anh là không thể nào. Anh từ bo ý định giờ gì? Dũng vai Vivi bây giờ là người phụ nữ của tôi rồi. Anh không cướp được đâu. Lỗ xa rồi. Thứ rác rưởi này, cô cứ giữ lấy. Tôi dã xóm không còn hứng thú nữa rồi. Anh dám chửi tôi. Tròn rồng ngôi. Sao anh có thể dánh người chú? Trần Vu Truac, khi anh o cùng tôi, chỉ có phần làm liềm cầu thôi. Bây do Giang Dinh bênh vúc anh như vậy, trong lòng anh chắc sướng lắm nhỉ. Không sao chứ. Hai người, không lê Giang hẹn hò sao? Nói hưu nói vươn gì thế? Hai chúng tôi chỉ là đồng nghiệp bình thường. Coi như cô chưa mù. Tôi không mù, nhưng người mù là cô. Trần Vũ tốt như vậy, cô không trân trọng. Lai gì trong tên tôi tê gió, này cô. Cô nói bậy gì thế? Có tin tôi kiện cô không? Theo tôi thay, cô chắc không phải yêu đơn phương Trần Vũ chứ? Đương nhiên, không phải. Chỉ cần cô ấy muốn, tôi có thể quen cô ấy bất cứ lúc nào. Cái gì? Chuẩn. Anh lợi dụng người phụ nữ khác, không phải là muốn tôi ghen. Roy sinh ra do khi quay lại nhìn anh sao. Thật vô liêm sỉ. Bây giờ cô có muốn quen tôi không? Bây giờ tin chùa. Quản lý Giang, dùng trách tôi không nhắc nhở cô. Trần Vư là một kẻ vô dụng không có tiền. Cô sẽ hối hận ngay thôi. Giống vậy. Vậy chúng ta xem loi nói dối này của anh còn chống đỡ ruột bao lâu? Anh nói anh ấy không có tiền. At England. Người phụ nữ này có lai lịch gì vậy? Làm phô trương lớn như vậy. Cô không thấy xe ở cửa sao? Rolls Royce Phantom Vertu. Quá giàu rồi. Tình hình gì vậy? Không phải dên kiếm chuyên chứ? Chào Trần Tông. Trần Tông, trên đường hơi kẹt xe. Đến muộn, mong ngài lượng thứ. Thanh toán trúc tiếp gì? Vâng. Tiếp tục. Quét thẻ 2 chiêu thành công Vertu. Vertu. Trần Tổng, ngài gia nhân không chấp kẻ tiểu nhân dung chấp nhặt với tôi. Vertu vừa roi là tôi nhìn lầm. Xin lỗi xin. Kiếm lón roi. Hoa hồng 15%. Hoa hồng của tôi đã được 370.000 Vertu. Chỉ riêng đơn này. Đưa cho chị, chuông làm 3 năm rồi. Tiếp tục. Dây. Giờ này là thanh toán xong rồi. Trần, anh lấy dâu ra nhiều tiền thế? Họ đều là diễn viên anh thuê diễn đúng không? Cô có bênh về não? Thì gì chữa gì? Tôi dùng tiền thật, vừa tiêu 2 chiêu. Ai là diễn viên? Trần, rốt cuộc anh có thân phận gì? At England. Không thể nào. Trước đây anh dùng
Rượu là do cô tôi thái ra, thế mà giờ dã dùng. Ren hôm mang chi giá 2 triệu phiên bản giói Han Roy. 2 triệu. Một cơ trưởng cao cấp như tôi, làm việc vất, và cũng phải mất 5 năm mới gom đủ. Han ta. Không chớp mắt dã tiêu xong. Là vói diều kiện, anh có việc làm. 3 người các người bây giờ là những kẻ thất nghiệp. Thay vì ở danh nghiên cứu tôi, chi bằng mau di tim việc tự nuôi thân. Mày bót đắc ý gì? Tao đoán mày chỉ ỷ vào việc có chút nhan sắc nên bám ruột phú bà roi. Nếu không thì rua vào mày, làm sao có thể có nhiều tiền thế? Người phụ nữ mà tôi có thể coi là phú bà 8.888. E rằng cả thành phố này cũng chẳng có mấy ai. Lẽ nào Trần Vũ thực sự có thân phân lon gì mà chưa nói cho tôi biết? Tran, em rồi ý rồi. Bây giờ em không muốn chia tay với anh nữa. Em biết anh yêu em nhát, em cưng yêu anh nhát. Cả đời này của em chỉ nhan dinh anh thôi. Vậy sao? Nói sao dây? Vi, làm gì vậy? Chỉ cần anh gật đầu. Bây giờ em có thể cùng anh Giếng Cúc dân chính đăng ký kết hôn at England. Nếu anh không tin, do hộ khẩu, chứng minh thư, em đều mang theo rồi. Trần Vũ, xin anh hãy coi em gì. Ere, England, Vivi. À, sao cô Lanh qua quen chung cũ thế? Thì sao nào? Bạn trai cu của cô thế này cô không thích. Cho nên bây giờ cô Giang cầu xin tôi quay lại sao? Chan anh đừng có được đằng chân lân đằng đầu nhé. Đúng vậy. Trần Vũ, tôi trước đây là do anh chiều chuộng quá nên mói hay giỏi chia tay với anh. Thật ra tôi căn bản không hề muốn chia tay anh Vertu. Người tôi yêu luôn là anh. Cho nên anh có thể né tình cảm 3 năm của chúng ta. Tha thứ cho tôi lần này, cho tôi một cơ hội nữa ruột không? Tôi không quan tâm thân phận của anh là gì. Tôi chỉ đơn thuần là vì con người anh tốt. Dược, nếu như cô đã nói đến nước này rồi, tôi sẽ cho cô một câu trả chính thức. Bây giờ cô muốn quay lại với tôi đúng không? Không có cửa đâu. Bây giờ tôi có bạn gái Roy mang theo CMND và diễn xuất của cô Kutzi. Anh Muộn rồi, chúng ta đi thôi. Ere England, Trần Tông, đây là phương thức liên lạc của tôi. Nếu riêng phải có vấn đề gì, tôi ngay laptop, có thể liên lạc laptop, có thể liên lạc với tôi ngay laptop, luôn on tin nhé. Vua cho tôi là ruột rồi. Alert England. Tôi không tin. Giang Dinh Gió, rốt cuộc có điểm nào tốt hơn tôi? Toàn Trần Vũ vì cô ta mà từ chối lời đề nghị quay lại của tôi. Vivi, theo anh hãy cho anh. Hắn ta chỉ đang diễn thôi. Nếu hắn thúc su có tiền thì lúc trước, lúc hắn yêu em chết gì sống lại. Sao có thể không nói cho em biết chứ? Kim Dung. Còn nữa, Chan Vũ khiến chúng ta đều bị sa thải. Món no này còn chưa tính với hắn. Bây giờ cả ngành đều biết chúng ta bị anh hàng sa thái rồi. Chúng ta phải điều tra rõ lai lịch của Trần, sau đó tìm cơ hội quay lại anh hàng. Dũng, em có một cách. Sao thế? Trần, em biết anh lay em làm bia đỡ đạn. Cắt rút voi từ Vivi. Nhưng không sao, giúp dược anh em cũng rất vui. Nếu không có chuyện gì, em đi trước dây. Trong lòng em, anh gửi tiền vay sao? Thì Em không có ý do. Ý em là chúng ta chưa hiểu rõ về nhau. Quá nhanh rồi. lúc moi tốt nghiệp là anh phong ven em. Lúc đó, anh đã có ấn tượng em. Anh hàng cạnh tranh khốc liệt như vậy, mà em chỉ mất 5 năm. Từ nhân viên mặt rất lên làm quản lý, là rất xuất sắc. Từ ngoại hình đến năng lực,
Em Gieo là mẫu người lý tưởng của anh. Đương nhiên, nếu em không hài lòng về anh, Em rất hài lòng. Được gặp cơ trưởng anh hùng dứng dầu bán xếp hang là may mắn của em rồi. vậy bây giờ chúng ta có thể hẹn hò chua. Dũng rơi, ăn hộ. Kinh Bắc vẫn chưa có chỗ 8. Ngày mai em đi mua nhà cùng anh nhé. Mua nhà. Chào hai vị, hoan nghênh đến với Tinh Hà EP. Không biết hai vị muốn xem kiểu nhà thế nào? Xem hết gì? Mao muội hỏi một chút, hai vị mua nhà để làm phòng tân hôn sao? Có thể nói là vậy. Nếu là phòng tân hôn can 327 m² này rất thích hợp. Tương trình từ tốt, hiệu quả cách âm cũng cúc mạnh, là lua tròn hàng giàu của các cáp o trong trẻ. Cô nói vậy quá thật. Rat thích hot làm phòng tân hôn. Còn căn nào lớn hơn không? Có chứ, còn căn hộ lớn 520 m² này, co chu con căn hộ lon 520 m² này. Can này thì tuyệt vời hơn nữa, tang tròn, bộ nội, đát ao hoàng, còn có giường làm thủ công, trong hết của nữ hoàng Elizabeth. Tôi tin rằng chiếc giường này nhất định sẽ khiến cảm giác hạnh phúc của anh bùng nở. Thế nào có hài lòng với phòng tân hôn này không? Hài lòng thì có hài lòng. Chỉ là đây là phòng tân hôn sao lai hoi tôi. Cũng có thể là cô, cũng có thể là cô. Lấy căn này gì? Quyết dinh ngang vây sao? Anh không suy nghĩ thêm. Dây là 30 triệu dây, không phải 3.000 dâu. Anh chắc chắn chọn căn này chứ? Tôi chắc chắn cô ấy thích. Không có gì phải do dự cả. Wow, tiểu thư trông cô đẹp trai quá. Tìm ở đâu vậy? Tiểu thư cô thật có phúc. Tôi không nhìn nhầm chú Trần Vũ định mua nhà ở Tinh Hà nhất phẩm sao? Lại còn là căn hộ cao cấp trị giá 30 triệu. Này cô dung kích rộng vội. Có thể Trần Vũ Giang giả trước mặt Giang Dinh thôi. Chưa chắc anh ta dã trả ruột tiền. Chuan Bi hợp đồng mua nhà cho chúng tôi gì? Trả thăng. Vâng. Cô xem dáng vẻ tu tin của anh ta kia. Không lẽ anh ta thực sự trêu nói? Trần Vũ rốt cuộc là người thế nào? Phàm, cô nói xem to chia tay Tran có phải dã bỏ một cơ hội đổi đời không? Câu đừng có vội, câu dừng có. Cô xem anh ta có thanh toán doác không dã? Alo. Đuốc tôi về ngay không? Căn chúng ta vừa mua. Chắc là thiết kế thông thoáng, Nam Bắc Nhi. Được. Nếu dã cho nhà xong rồi, tôi về công ty trước giày. Tôi có viết. Có cần tôi đưa cô về không? Không can dâu. Anh vẫn chưa ký hợp đồng mua nhà mà Mai Gap ở công ty nhé. Dược. Dừng cho nữa. Ra dây gì? Tran và ngôi phi nữ trung niên đó có quan hệ gì đờ? Trông có vẻ thân mật lắm. Bà ấy là bà chủ của anh Hàng. Đó là bạn gái của con lúc nãy à? Khá xinh đây. Vâng, cô ấy cũng làm ở anh Hàng. Tốt lắm, con trai ngoan của mẹ. Cuối cùng cưng khôn ra roi. Tìm rùa cô bạn gái, khiến mẹ hài lòng. Hôm nay, mẹ mua căn nhà, nay cho hai rúa. Nhanh lên. Tôi phải lấy điện thoại quay lại làm bằng chứng. Thảo nào Trần Vư có thê vào anh Hàng. Còn có tiền mua riêng thoai mua nhà. Y gì chứ? Anh ngốc à, anh còn không hiểu sao Trần Vũ chắc chắn bị bà già kia bao nuôi roi. Tuyết quá vây con trai. Không khách sáo dâu. Mau nhìn, bà già kia móc tiền ra roi. Tran Vu Dúng là bậc thay quản lý thoi gian, vừa mới ra vẻ trước mặt Giang Dinh, sau lưng đã dỗ dành bà già móc tiền cho anh ta. Được lắm Trần Vũ, tôi thật sự coi thường anh roi. Không ngờ lại kinh tom như vậy, ngay cả loại bà già này cũng có thể nuốt trôi. Dúng roi me và ba con chuôn bị nghi hưu. Trong lễ kỷ niệm công ty ngày mai, chúng ta sẽ công khai thân phân của con. Sau này, công ty giao cho không con quản lý me và ba con có thể hưng phước roi. Được ai bảo con là con trai duy nhất của mẹ chứ? Con không làm trâu làm ngua thì ai làm? Cục cung của me hiệu chuyên roi. Trần Vư, hai ba chúng ta mát việc. Bi, cá ngành phong sát. Ngày mai sẽ cho anh nếm thử mùi vị thân bại danh liệt. Hôm nay chúng ta về anh Hàng dự lễ kỷ niệm này chỉ vì hai việc. Thứ nhất là báo thù. Phải bắt thằng vô dung Trần Vũ gió trả giá. Đúng vậy. Có mấy bức ảnh này.
Chuyện Trần Vũ được bà già bao nuôi dã có bằng chứng thép rồi. Là này, chúng ta phải xá cục tức này thật mạnh mới được. Việc thứ hai là chúng ta phải làm quen với người thừa kế duy nhất của anh Hàng. Chỉ cần thể hiện tốt trước mặt cậu ta với thúc lúc của ba chúng ta, chắc chắn sẽ được anh Hàng moi làm lại. Thiêu gia của anh Hàng Chua từng lộ diện bao giờ? Cậu ta cũng tham gia lễ kỷ niệm lan này sao? Đúng vậy, lễ kỷ niệm lần này chính là Dé, chính thúc Giao Lai, anh Hàng cho người thừa kế gió nên mới tổ chức. Tốt quá rồi. Tôi đã muốn gặp cậu ta từ lâu. Bon ho đến rồi. Trần Vũ hôm nay ăn mặc cũng ra dáng con người phết nhi. Lại còn là vest hàng hiệu nữa. Xem ra tôi qua không bận rộn vô ích roi nhìn là biết. Làm cho bà cô vui roi dây. Bo cái tay ban thiêu cua anh ra. Cô chê tôi ban. Tôi có ban cũng không bẩn bằng cô đâu. Cô dung toang cô làm trò. Mấy chuyên sáo xa gió không ai biết. Hôm nay tôi sẽ cho cô nếm thử mùi thân bai danh liệt. Anh muốn làm gì? Không làm gì cả. Chỉ muốn cho mọi người thấy bộ mặt thật của Trần Vũ. Anh cam cái gì trên tay thế? Ngay quá nha. Không can thận chút cho cảnh anh George bà già bao nuôi. Chán vi à, anh có thể vào anh Hàng. Có thể vung tiền bừa bãi bên ngoài. Chẳng phải nho bà ta giòn ruông cho anh sao? Cho anh tiên tiêu, đúng không? Các người biết ngôi phi nữ này là ai không? Các người biết chúng tôi có quan hệ gì không? Dung nhiên là biết rồi. Bà ta là bà chủ của anh Hàng. Còn anh là tên đào mo dược bà ta bao nuôi. Không sai. Loại ăn bám do vô dung mặt dày còn có mặt mui đến du lễ kỷ niệm hôm nay. Hữu dúng là núc côi. Trần Vũ mấy bức ảnh này ma bi công khai. Hai người sẽ tiêu tùng. Sao nào biết sợ rồi chứ? Ngồi nên so là các ngồi. Ngồi nên. Còn dám nhê răng à? Chúng tôi có gì mà phái? Chúng tôi mà phái. Chúng tôi. Đúng vậy, ai mà chẳng biết chủ tịch Trần. Nói tiếng là bàn tay sắt. Nếu để ông ấy biết anh cam sựng ông ấy chắc chắn sẽ lột da anh. Đúng vậy. Bây giờ, anh quy xuống chuộc mặt ba chúng tôi. Sau gió lai dập dầu 100 cái thất kêu cho ba chúng tôi. Chúng tôi có đờ cân nhắc. Hôm nay không vắt chan anh chuộc dám rông. Bắt tôi quy xuống chuộc mặt các ngôi sao. Các người cũng xứng à? Một lu ngu ngốc tung tin đon mà cũng dám tung đen. Đau tôi và mẹ ruột tôi. Lát nữa tôi muốn xem các người khóc thế nào. Trần Vũ, đừng có nói. Tôi không cho anh cơ hội. Là do anh vô dung. Hôm nay là lễ kỷ niệm công ty. Một đám người on ảo cái gì? Chủ tịch Trần. Quay cùng ngài cũng đen roi. 3 người các cô cậu. Không phải giả bị ruồi viết roi sao? Hôm nay chay đen công ty. Làm gì? Chủ tịch Trần. Trong tay chúng tôi có thú rát quan trọng với ngài. Liên quan gen dinh và danh tiếng của ngài. Thế nên đặc biệt mang đến cho ngài dây. Bibi Anan như vậy. Chuyện gì? Chủ tịch Trần. Ngài nhất dinh phải chuẩn bị tâm lý cho tốt. Người bên cạnh ngài đây đã cắm sừng ngài rồi. Cái gì? Người bên cạnh ngài đã cắm sừng ngài rồi. Cái gì? Chủ tịch Trần, ngài xem chuyện này liên quan đến danh dự của ngài, hay là chúng ta tìm chỗ yên tĩnh xem? Không cần. Nói ở dây gì. Tôi muốn xem thử ai dám cầm súng tôi. Chủ tịch Trần. Dây là chứng cứ chúng tôi thu thập được dèo ở dây. Dây. Phu nhân Chan bà dừng giả vo nữa. Chúng tôi đều biết Chan View là trai bao của bà. Không thể nào phu nhân Chan bình thường nhìn Doan Trang làm mà. Ai nói không phải chú Dũng là sống lâu mới thấy. Người hơn 50 tuổi rồi. Đây là chứng cứ các người thu thập. Nói phu nhân tôi bao nuôi cậu ta. Các người tìm chính là những chứng cứ này. Nói vào tội bao nuôi cậu ta. Đúng vậy, chủ tịch Trần, dây là do chúng tôi theo dõi mấy ngày liền mới chụp được. Ngoài ra Trân Vư này, ngay cả tư cách làm giám sát viên cũng không có dã ruột vo ngài, ra cách nhận vào công ty. Chuyện này cô công ty ai mà không biết. Đúng thế. Cậu ta là một người mới. Đua vào đâu mà có được quyền hạn lon như vậy? Chắc chắn là nhờ cơ bắp để leo lên.
Chủ tịch Trần ngài mau nhìn xem. Trần Vũ trước mặt ngài giã rong tay, dậm chân với vợ ngài. Thế này chẳng phải là tát vào mặt ngài sao? Vì vậy thôi sao? Các người rốt cuộc muốn làm gì? Chúng tôi cũng không có chuyện gì khác biệt. Chỉ là muốn cùng ngài thương lượng điều kiện. Điều kiện? Ruột. Nói nghe xem. Điều kiện của chúng tôi là sa thải Trần. Sau gió tuyên lai 3 người chúng tôi về, anh Hàng khôi phục chức vụ cũ. Đúng vậy Chủ tịch Trần. Những bức ảnh như thế này trong tay chúng tôi còn rất nhiều. Đến lúc đó một khi dò ri ra ngoài chắc chắn scandal sẽ ngấp trời. Giá trị thị trường của công ty chúng ta chắc chắn sẽ giảm mạnh. Ngài suy nghĩ gì? Được, tôi đồng ý với các người. Ngoài những thứ này ra, còn điều kiện nào khác không? Tạm thời chỉ có vậy. Chủ tịch Trần, nếu ông biết điều thì tiên tay tăng lương cho chúng tôi cũng được. Vậy nếu tôi không biết điều thì sao? Chủ tịch Trần, ông phải suy nghĩ cho khai đây. Bức ảnh này, một khi bị công bố ra ngoài, mắt mũi của ông đê dâu, cổ phần của anh Hàng xe, ra sao dùng vây? Các người dịch tung tin thế nào? Chúng tôi đã sắp xếp on thỏa roi. Nếu hôm nay ông không đồng ý, ngày mai, những book ôn này sẽ được phát sóng trên các phương tiện truyền thông. Các người sắp xếp tốt thật đây. Được. Vậy bây giờ, tôi cho các người một cơ hội 35. Ngay bây giờ. Gửi những bức ảnh này gì? Chủ tịch Trần, ông Dung nói rùa. Tôi không nói rùa. Gửi gì? Được. Ông dừng hơi hận. Tôi muốn xem anh của tôi và con trai tôi có thể gây ra chuyến nút củi lon đến mức não. Anh ta, Trần Vũ là con trai ông. Giấy Trần Vũ là Chan, con trai bà. Đúng vậy. Chan Vư chính là con trai tôi. Tôi từ nho xã bắt dầu bao nuôi nó. Nuôi lon giếng trùng này. Có ý kiến gì không? Vừa nãy không phải giói bia giặt lam sao? Tôi dây bia tiếp gì? Cái này, sao có thể chú? Sao Trần Vũ có thể là thiếu gia của anh Hàng được? Mẹ kiếp, hóa ra Trần Vư là thiếu gia của anh Hàng chúng ta. Ba tên ngốc này, bia, đát, giếng tân dầu. Con trai của chủ tịch Trần. Còn nói bao nuôi trai bao nữa chứ. Người ta là con trai ruột đây. Sao hả? Vua nãy không phải con manh miếng lam sao? Còn bắt tôi quỳ xuống nữa. Trần Vư, không, Trần Dại thiếu gia. Tôi sai rồi, là cô ta. Tử Vi Vi, đều do cô ta xúi giúp. Dũng cũng không liên quan gì đến tôi. Đều là từ Vi. Tôi mày ngồi. Người dâu. Bắt 3 người bon ho nhót vào đồn cảnh sát Tông Tiên Bịa đặt phỉ váng du cho bon ho bóc lít rồi. Trần Đông, xin ngài, hãy cho tôi một cơ hội nữa đi. Trần, xin anh né tình cảm 3 năm qua của chúng ta tha thứ cho em Lan này gì. Từ Vi, không phải tôi không tha cho, mà là cô luôn nghi tôi không buông bỏ, đùa cô, muốn níu kéo cô. Của em, là em tu ảo tưởng. Em làm trâu làm ngôi cho anh, đều được mà. Không đùa. Đùa cô ta gì? Tôi không muốn nhìn thấy họ nữa. Gì? Trần Đông, tôi xin ngài cho tôi thêm một cơ hội đi. Trần Đông, tôi sai rồi Trần Đông, cho tôi một cơ hội Trần Đông. Có nói nhảm, gì mộc? Mọi người, hôm nay là hàng không Quốc tế Anh Hàng lễ kỷ niệm 10 năm. Nhân cơ hội này, tôi xin thông báo một chuyện. Từ hôm nay cho gì, hàng không Quốc tế Anh Hàng chính thức chuyên giao cho con trai tôi Trần Vũ là tân chủ tịch. Từ hôm nay cho gì, nó sẽ toàn quyền xử lý tất cả nghiệp vụ của công ty. Ba, mê, con muôn, vói, hai ngôi, chính thức giới thiệu một chút. Đây là bạn gái con Giang Dinh. Cháu chào hai bác. Con bé Dình Dình này nhìn là biết ngoan ngoan hiu chuyên. Giang Dinh ở công ty, ngôi biểu hiện 3 đều thấy rõ, chăm chỉ tháo vát gánh vác ruốc trọng trách. Rất nhiều co dụng cụ, đều khen ngôi con bé. Bác quá khen rồi á.
Sau này cháu sẽ tiếp tục cố gắng. Ba mẹ, ba đừng khen cô ấy nữa. Lát nữa like, cho mặt bây giờ. Khen con dâu mẹ thì sao chứ? Mẹ nói cho con biết, con trai gáp đuác dinh dinh là phúc phần của con. Nếu con dám bót nát con bé mẹ, là người đầu tiên không tha dâu. Mẹ còn chua gà vào nhà, mà dã thiên vi roi. Thôi buôn này người nhu, rình rình ngoan ngoan hiu chuyên roi giang lai, không kiêu ngao thúc su rất hiếm, còn phối chân trong con bé. Giao công ty cho hai ruộng, ba mẹ cùng yên tâm. Công ty có chúng con, ba mẹ cũng yên tâm. Ba mẹ, chúng ta về ăn cơm thôi. Được, chúng ta gì thôi.